Trong một tựa game mô phỏng nuôi dưỡng mang tên Kẻ kiến tạo anh hùng, người chơi sẽ được giao nhiệm vụ chăm sóc một đứa trẻ mang vận mệnh vĩ đại, ngôi sao của những anh hùng. Đứa trẻ ấy mang trong mình những tiềm năng vô hạn, tương lai, cậu bé có thể trở thành bất cứ ai. Từ một chỉ huy hiệp sĩ hoàng gia quyền uy bảo vệ vương quốc, một đại pháp sư tinh thông mọi bí ẩn của ma thuật, hay thậm chí là thủ lĩnh bóng tối, kẻ thống trị toàn bộ thế giới ngầm. Theo cốt truyện gốc, người chơi sẽ hóa thân thành Ophelia, một nữ quý tộc sa sút, dùng tình yêu thương để nuôi nấng cậu bé nên người. Một tựa game chữa lành tuyệt vời, nhưng đó là chuyện của game, còn thực tế phũ phàng lại rơi thẳng xuống đầu nữ chính của chúng ta. Sau một vụ tai nạn giao thông thảm khốc ở thế giới hiện thực, cô gái trẻ bàng hoàng mở mắt ra và phát hiện mình đã xuyên không vào chính tựa game đó. Tuy nhiên, cô không được làm Ophelia hiền lành, chớ trêu thay, thân xác cô đang mượn lại thuộc về Belinda Blanche. Belinda là ai ư? Cô ta chính là nữ phản diện duy nhất, ác nữ khét tiếng nhất vương quốc Xenos, là đại tiểu thư được nuông chiều hết mực của gia tộc Blanche, những kẻ làm chủ sòng bạc lớn nhất lục địa. Sự độc ác, tàn nhẫn và những tội lỗi của cô ta còn nặng hơn cả núi vàng mà gia tộc cô sở hữu. Người đời vẫn thường truyền tai nhau mỉa mai rằng ban cho một ác nữ nhan sắc tuyệt trần nhất vương quốc, đúng là sai lầm đầu tiên và cũng là cuối cùng của thần linh. Và bi đát nhất là, trong cái tựa game chữa lành này, ác nữ Belinda sinh ra chỉ để làm một nhân vật lót đường. Nhiệm vụ duy nhất của cô ta là bị giết chết bằng muôn vàn cách thê thảm nhất, cốt chỉ để mang lại cảm giác thỏa mãn cho người chơi. Và giờ đây, cô gái xui xẻo ấy chính là Belinda, cô đang phải đối mặt với một tình huống khó khăn này. Ngay lúc này, đứng trước mặt cô chính là cậu bé nam chính thuở nhỏ. Cậu nhóc nhìn cô bằng đôi mắt to tròn, lấp lánh, ngoan ngoãn cất tiếng: chào buổi sáng, tiểu thư Belinda." Nhìn khuôn mặt thiên thần ấy, thâm tâm Belinda gào thét uất ức. Suốt 1 tháng qua, ngày nào cô cũng tự nhủ trong lòng: "Tôi thích em lắm, dễ thương quá đi mất. Tại sao tôi không thể nói là tôi thích em chứ?" Thế nhưng trái ngược hoàn toàn với cõi lòng đang tan chảy. Ngay khi cô hé môi, một giọng điệu chói tai lại tự động tuôn ra: "Mới sáng sớm mà đã phải nhìn cái bản mặt lười biếng này. Nó làm ta thấy mình cũng trở thành một con ngốc đấy. Đủ rồi, cút ra ngoài ngay." Lời vừa dứt, khóe mắt cậu rưng rưng, khuôn mặt nhỏ nhắn mếu máo, vội vã lùi bước rồi bỏ chạy thục mạng. "Vâng, em xin lỗi." Cánh cửa đóng sầm lại, trong căn phòng rộng lớn, chỉ còn lại Belinda ôm đầu tuyệt vọng, gục ngã trước ghế sofa. Cô vào đầu bứt tai, hận không thể tát cho mình một cái. Cô lại làm đứa trẻ đó sợ hãi nữa rồi, tại sao cô lại hành xử như một kẻ tâm thần phân liệt như vậy? Ngay lúc đó, một bảng thông báo đỏ rực hiện lên trước mắt cô, nhấp nháy dòng chữ: "Đang tiến hành đồng bộ hóa." Phải rồi, không phải cô muốn ác, mà là do cái hệ thống chết tiệt này. Nó đang ép buộc tâm trí và hành động của cô phải đồng bộ 100% với nguyên tắc của ác nữ Belinda. Trong nguyên tắc của trò chơi, nữ chính Ophelia đã có một giấc mơ kỳ lạ, một giọng nói huyền bí vang lên: "Ophelia, ta sẽ giao phó cho con đứa trẻ sinh ra dưới vì sao của anh hùng." Được dẫn lối, Ophelia đã giang tay cứu vớt một cậu bé mồ côi đang bị con gái của hầu tước bạo hành dã man. Đứa trẻ đáng thương ấy chính là nam chính của chúng ta. Tại sao cô lại nhập ngay vào vai ác nữ? Chính là cô con gái hầu tước tàn độc kia chứ. Cái kết duy nhất dành cho kẻ dám hành hạ nam chính chắc chắn là một cái chết thê thảm. Tuy nhiên, đó là cái kết của Belinda trong game, đâu có nghĩa đó cũng là tương lai của cô. Theo trí nhớ của cô, nam chính sẽ sớm xuất hiện dưới thân phận người hầu cấm túc của gia tộc. Một kế hoạch hoàn hảo lập tức nảy ra: sống thật tử tế, tuyệt đối không động một ngón tay vào đứa trẻ, sau đó bành trướng thế lực rồi ngoan ngoãn giao cậu bé cho nữ chính Ophelia theo đúng cốt truyện. Nam chính hạnh phúc, thế là cô cũng giữ được cái mạng nhỏ, chưa kể gia tộc Blanche còn giàu nứt đố đổ vách, tiền xài không hết, lại còn được cưng nựng một cậu bé nam chính đáng yêu, đây chẳng phải là thiên đường sao? Đang chìm đắm trong mộng tưởng màu hồng, một tiếng xoảng chát chúa vang lên cắt ngang dòng suy nghĩ. Một cô hầu gái bất cẩn đánh rơi chiếc bình hoa quý. Cô gái hoảng loạn quỳ sụp xuống, toàn thân run rẩy như cầy sấy: Xin người, xin tiểu thư tha mạng cho nô tỳ." Thấy vậy Belinda chỉ khẽ chớp mắt: "Có gì to tát đâu chứ, con người ai chẳng có lúc mắc sai lầm." Quyết tâm vớt vát lại hình tượng hiền từ trước khi nam chính xuất hiện, Belinda nở một nụ cười ấm áp nhất có thể, dịu dàng cất giọng: "Đừng làm vậy nữa, ngẩng đầu lên đi." Đâu đến mức cô sắp ngất đi như thế, để ta xem nào. Thế nhưng một bảng cảnh báo đỏ rực, chói lóa đột ngột giáng xuống ngay trước mặt cô. Cảnh báo: phát hiện lời thoại không khớp với thiết lập nhân vật. Máy phiên dịch Belinda chính thức kích hoạt. Chưa kịp hiểu cái hệ thống quái quỷ này đang làm gì, cơ thể Belinda bỗng nhiên mất kiểm soát. Bàn tay đang định đỡ người của cô đột ngột vung ra, thô bạo bóp chặt lấy cằm cô hầu gái giật ngược lên. Và rồi từ chính miệng cô, một giọng nói tàn độc đến rợn người vang lên: "Để ta kiểm tra xem trán ngươi đã chảy đủ máu chưa, cho ta xem nào." Cô hầu gái thét lên kinh hãi, đập mạnh đầu xuống đất, nước mắt giàn giụa, tuyệt vọng nghĩ mình đã phạm phải tử tội. Trong khi đó nội tâm Belinda như sụp đổ, cô hoảng hồn nhìn vệt máu trên trán người hầu, thế này là điên thật rồi. Tiếng chuông hệ thống lại vô tình vang lên, mang theo một nhiệm vụ ép buộc: "Nhiệm vụ, ta là ai? Đang ở đâu?" Hoảng hốt vì nhập hồn đột ngột sao? Đừng lo, chúng tôi sẽ giúp bạn để không ai vạch trần được thân phận thật. Hãy hoàn thành đồng bộ hóa để trở thành một Belinda hoàn hảo nhất.
Nhìn dòng chữ tiến trình đồng bộ, không trên 100, Belinda vào đầu bứt tai, gào thét trong câm lặng, không, dừng lại ngay, kế hoạch kết thúc có hậu của cô tan tành mây khói hết rồi. Và thế là dưới thân phận ác nữ Belinda Blanche, cô gái bé nhỏ vô tội đã chính thức trở thành cái miệng của địa ngục. Thâm tâm Belinda chỉ muốn được ở một mình yên tĩnh, nhưng cái miệng chết tiệt của cô lại tự động phun ra những lời cay độc. Ta đã bảo các ngươi cút khuất mắt ta đi cơ mà, trưng cái bộ mặt u ám đó ra cho ai xem. Cút ngay cho ta. Quản gia và hầu gái sợ mất mật, cuống cuồng xin lỗi rồi bỏ chạy thục mạng. Belinda sững sờ nhìn theo bóng lưng họ, trong lòng gào thét uất ức. Không lẽ từ giờ cô phải sống chung với cái tính cách rác rưởi và cái miệng đến từ địa ngục này sao? Phải có cách nào tắt cái thứ quỷ quái này đi chứ? Vừa dứt suy nghĩ, bảng hệ thống lại chễm trệ hiện ra trước mặt. Lần này nó đưa ra một thông báo rõ ràng, hoàn thành đồng bộ hóa để trở thành một Belinda hoàn hảo. Tỷ lệ đồng bộ hiện tại đang ở mức 0. Nhưng đáng chú ý nhất là phần thưởng khi hoàn thành, máy phiên dịch Belinda sẽ bị vô hiệu hóa, kèm theo đó là thu thập được những mảnh ký ức của nguyên chủ. Mắt Belinda sáng rực lên, dù biết hệ thống sẽ chẳng dễ dàng buông tha mình, nhưng ít nhất cô cũng có mục tiêu để phấn đấu, tắt được cái máy phiên dịch khẩu nghiệp kia là ưu tiên hàng đầu. Cô vội vàng hỏi hệ thống làm cách nào để tăng tỷ lệ đồng bộ, thế nhưng đáp lại sự sốt sáng ấy, cái hệ thống vô tri chỉ quăng cho cô một biểu tượng nhún vai cợt nhả. Chưa kịp nổi điên thì tiếng gõ cửa vang lên, hầu gái bước vào thông báo đã đến giờ chuẩn bị trang phục để dự bữa tối cùng thiếu gia Suben. Nghe đến cái tên này, Belinda bắt đầu lục lọi trí nhớ. Theo thiết lập của trò chơi, Belinda có một người anh trai. Hiện tại cô chỉ nắm được những bối cảnh cơ bản nhất của game, nên để sống sót và hiểu rõ hơn về mối quan hệ gia đình rắc rối này, cô buộc phải thu thập thêm thông tin trong bữa tối này. Sau khi trang điểm xong, bước đến trước gương, Belinda không khỏi cảm thán. Dù biết nguyên chủ vốn được thiết lập là một mỹ nhân, nhưng nhan sắc thật sự ngoài đời này quả thực đẹp đến nghẹt thở. Nhớ lại cốt truyện, ác nữ Belinda là kẻ chuyên gây rắc rối lớn nhất vương quốc, nhưng đồng thời cũng là ngôi sao tạo ra mọi xu hướng trong giới thượng lưu. Sở thích của cô ta là sống xa hoa, còn sở trường là uống say bét nhè rồi làm loạn tại các bữa tiệc. Dù mang tiếng xấu và tính cách thối nát, cô ta vẫn luôn là tâm điểm của sự chú ý, là nguồn sống của các tờ báo lá cải. Nhưng linh hồn bên trong hiện tại thì lắc đầu ngán ngẩm, cô không hề muốn sống một cuộc đời ồn ào và rước họa vào thân như vậy. Để tránh rắc rối sau này, cô cần phải thay đổi hình tượng ngay lập tức, và việc đầu tiên là bắt đầu từ bộ đồ đang mặc. Chiếc váy màu tối u ám này làm cô trông thật mờ nhạt, lại còn toát lên vẻ hung dữ khó gần. Mang cho ta bộ váy khác, cô dõng dạc ra lệnh, thầm quyết tâm phải tạo được ấn tượng tốt nhất với gia đình mới này. Khoác lên mình chiếc váy màu hồng tươi tắn và mềm mại, Belinda bước vào phòng ăn. Căn phòng rộng lớn nhưng lại mang một bầu không khí tăm tối và lạnh lẽo. Một người đàn ông tóc đỏ ngồi sẵn ở bàn cất tiếng chào, giọng điệu mang chút ngạc nhiên, "Ta cứ tưởng em sẽ không đến chứ." Nhìn người đàn ông trước mặt, Belinda cẩn thận đánh giá, đây chính là Suben Blanche, anh trai của cô. À không, chính xác phải gọi là anh họ. Theo bối cảnh cô nhớ được, khi Belinda còn nhỏ, cha mẹ cô đã qua đời trong một vụ tai nạn xe ngựa. Hầu tước Blanche, chú ruột của cô, vì quá thương xót nên đã nhận nuôi và chăm sóc cô như con gái ruột. Thậm chí, sự cưng chiều mà ông dành cho đứa cháu gái mồ côi này còn vượt qua cả cậu con trai ruột là Suben. Cũng chính vì có sự chống lưng vững chắc của hầu tước, Belinda mới tự do bung xõa cái tính cách thối nát của mình, coi trời bằng vung mà không sợ ai đụng đến. Nghĩ đến đây, Belinda khẽ rũ mắt, ngoại trừ việc đều mất cha mẹ từ sớm, cô và nguyên chủ chẳng có điểm chung nào. Đặt mình vào vị trí của Suben, cô hoàn toàn hiểu được. Trong mắt hắn, cô chỉ là một đứa em gái từ trên trời rơi xuống, không chỉ liên tục bôi nhọ danh dự gia tộc mà còn cướp đi tình yêu thương của cha hắn. Rõ ràng là Suben chẳng có lý do gì để dành cho cô những cảm xúc tốt đẹp. Đang chìm trong những suy nghĩ rối rắm để tìm cách cư xử cho phải phép, Suben đột nhiên lên tiếng phá vỡ bầu không khí tĩnh lặng. Chiếc váy của em, màu sắc tươi sáng của chiếc váy rất hợp với em, thậm chí còn làm cả dinh thự như bừng sáng lên đấy. Và rồi, hắn gọi cô bằng một cái tên đầy thân mật, Ben. Belinda ngẩn người, hắn vừa gọi cô là Ben sao? Có vẻ như mối quan hệ của hai anh em không đến mức tồi tệ như cô vẫn tưởng. Nghĩ vậy, cô mỉm cười định mở lời cảm ơn. Nhưng ngay khoảnh khắc cô vừa hé môi, đồ sâu bọ thấp kém, ai cho phép ngươi được tự tiện gọi tên ta như thế? Belinda trợn trừng mắt, không, cô không hề muốn nói câu đó. Cô luống cuống muốn vớt vát, muốn nói một lời xin lỗi tử tế, nhưng âm thanh phát ra lại là, câm miệng lại đi, Suben. Xong đời rồi, cái máy phiên dịch ác nữ chết tiệt lại tự động kích hoạt. Belinda tuyệt vọng vội vàng nhét miếng thịt vào miệng để chặn những lời cay nghiệt sắp tuôn ra. Cô thầm than trời, cầu cứu người chú hầu tước mau xuất hiện để phá vỡ bầu không khí ngột ngạt này. Thế nhưng đáp lại cô chỉ là tiếng tặc lưỡi lạnh lẽo của Suben. Hắn đứng phắt dậy, bước từng bước chậm rãi về phía cô. Bầu không khí xung quanh hắn bỗng chốc trở nên u ám và đáng sợ đến nghẹt thở. Ben, em gái yêu quý của ta, giờ thì điều gì lại làm em khó chịu nữa đây? Ta thậm chí đã nhắm mắt làm ngơ thái độ của em hôm nay, khi em còn chẳng thèm mặc đồ tang. Ta đã định cười xòa cho qua chuyện, em còn mong đợi ta phải làm gì thêm nữa? Đồ tang ư? Một luồng điện xẹt qua tâm trí Belinda. Đợi đã, tang lễ của ai cơ? Hắn vừa nói chỉ mới một ngày kể từ đám tang của cha sao? Chú hầu tước,
Người chống lưng duy nhất của cô ở cái thế giới này đã chết rồi sao? Chưa kịp hoàn hồn khỏi cú sốc kinh hoàng ấy, Su-ben đã cúi gằm mặt xuống sát cô. Ánh mắt hắn sắc lẹm, nụ cười trên môi đầy vẻ nham hiểm. Chỉ vì cha chết mà em đã bỏ cuộc dễ dàng thế này thì thật là nhàm chán. Em nên vùng vẫy thêm chút nữa đi chứ, như thế chẳng phải sẽ khiến việc ta nghiền nát em trở nên thú vị hơn sao? Sự sợ hãi tột độ trào dâng, Belinda hoảng loạn gạt phắt tay hắn ra, hét lớn, tránh xa ta ra. Xoảng, tiếng ly vỡ chát chúa vang lên, thứ chất lỏng màu đỏ sẫm văng tung tóe khắp sàn nhà. Đám hầu gái xung quanh lập tức hét lên thất thanh, thiếu gia bị dao cứa trúng rồi. Mau mang đồ cầm máu tới đây, nhanh lên. Belinda đứng chết chân tại chỗ, đầu óc trống rỗng. Bị cắt sao? Bọn họ đang nói cái quái gì vậy? Cô đâu có làm gì, đó rõ ràng chỉ là rượu vang thôi mà. Nhưng trước mắt cô, Su-ben đang ôm chặt lấy bàn tay, khuôn mặt nhăn nhó đau đớn. Đám người hầu hốt hoảng lao đến, xúm xít quanh Su-ben. Hắn ta tỏ vẻ rộng lượng, xua tay nói rằng vết thương không sâu, chỉ là tai nạn mà thôi. Nhưng ngay sau đó, hắn nhìn thẳng vào cô, buông một câu, nghe đồn sáng nay em đã đánh đập người hầu gái riêng đến mức máu me be bét, và giờ thì em lại định dùng dao với cả anh sao? Belinda sững sờ, hắn đang nói cái quái gì vậy? Rõ ràng là cô hầu gái kia tự đập đầu xuống đất cơ mà, nhưng chẳng ai quan tâm đến sự thật. Đám người hầu xung quanh bắt đầu xì xầm to nhỏ. Bọn họ gọi cô là kẻ điên, xót xa cho vị hầu tước quá cố và tội nghiệp cho thiếu gia Su-ben vì phải chịu đựng một đứa em gái tồi tệ như cô. Đến lúc này, Belinda đã hoàn toàn hiểu ra tình cảnh của mình. Trong cái dinh thự rộng lớn này, không một ai đứng về phía cô. Chỗ dựa duy nhất là người chú hầu tước đã qua đời, còn người anh trai duy nhất lại là một tên tâm thần hai mặt. Cái danh tiểu thư ngậm thìa vàng của cô, hóa ra chỉ là thìa mạ vàng mà thôi. Trở về phòng, Belinda tức giận vứt tờ báo lên bàn. Trên mặt báo là những dòng tích ca ngợi sự cao thượng của thiếu gia Su-ben khi đứng ra bồi thường cho chủ tiệm trang sức thay cho đứa em gái cô nổ. Hóa ra tên khốn đó luôn cố tình khiêu khích và dàn dựng những tội ác mà nguyên chủ thậm chí còn chẳng làm. Thảo nào tính cách của Belinda lại trở nên tồi tệ và điên loạn đến vậy. Nghĩ đến hoàn cảnh hiện tại, cô lại chạnh lòng nhớ về kiếp trước. Cô cũng từng mất cha mẹ, phải sống ăn nhờ ở đậu nhà người gì. Những tháng ngày luôn phải dè chừng, nhìn sắc mặt người khác để sống sót, rồi cuối cùng phải bỏ nhà đi để tự bươn trải. Nhưng thôi, nhớ lại quá khứ u ám lúc này cũng chẳng ích gì. Cô tự sốc lại tinh thần để đánh giá tình hình. Tối qua, cô đã thử nghiệm cái máy phiên dịch chết tiệt kia. Thứ nhất, nó không chỉ kiểm soát lời nói mà còn áp đặt lên cả biểu cảm khuôn mặt và chữ viết. Thứ hai, nó sẽ không hoạt động nếu xung quanh không có ai lắng nghe. Thế nhưng điều quan trọng nhất là cô vẫn không biết làm cách nào để tăng tỷ lệ đồng bộ hóa. Theo cốt truyện, 80% lý do khiến ác nữ Belinda phải bỏ mạng là vì những nhà tài trợ của nam chính. Những nhân vật quyền lực đó sẽ nhận ra tài năng của cậu bé và ra tay trừng phạt kẻ dám bạo hành cậu. Nếu cái miệng phản chủ này cứ tiếp tục phun ra những lời cay độc với nam chính, cô chắc chắn sẽ bị giết ngay lập tức. Chỉ có một con đường sống duy nhất, bỏ trốn. Đúng vậy, trong tình cảnh ngàn cân treo sợi tóc này, không có cách nào khác ngoài việc chạy trốn. Dù rất tiếc vì không được tận mắt nhìn thấy đứa trẻ nam chính đáng yêu, nhưng giữ cái mạng nhỏ của mình vẫn quan trọng hơn. Ngay khi cô vừa hạ quyết tâm, cánh cửa phòng đột nhiên mở ra, một người hầu gái bước vào, hệ thống lập tức kích hoạt, ép cô gắt gỏng quát lên, có chuyện gì? Người hầu gái cúi đầu, nói rằng vì hầu gái riêng của cô đã nghỉ việc và chưa tìm được người thay thế phù hợp, nên tạm thời người này sẽ phục vụ cô. Nói rồi, cô ta đẩy một cậu bé gầy gò, rách rưới từ phía sau lên trước mặt Belinda. Đó là một đứa trẻ mồ côi được thiếu gia mang về để giúp việc cho những người thấp kém. Belinda sững sờ nhìn cậu bé gầy gò, rách rưới đang cúi gằm mặt trước mặt mình. Không thể nào, nam chính đã xuất hiện sớm như vậy sao? Nhưng đứa trẻ này gầy guộc và tiều tụy quá, khác hẳn với hình ảnh thiên thần rạng rỡ trong game. Cô cố gắng gọi bảng trạng thái để xác nhận, nhưng chẳng có gì hiện ra cả. Cô hầu gái bên cạnh vẫn thao thao bất tuyệt, nhưng Belinda chẳng lọt tai chữ nào. Cô chỉ muốn nhìn rõ khuôn mặt đứa trẻ. Cô cất giọng lạnh nhạt, ra lệnh cho cậu ngẩng mặt lên. Khoảnh khắc đôi mắt xanh biếc chạm ánh nhìn, tim Belinda như hẫng đi một nhịp. Mái tóc đen nhánh như quạ, đôi mắt to tròn, trong veo như bầu trời mùa xuân, đáng yêu quá. Dù gầy gò ốm yếu, nhưng ngoài đời cậu nhóc này còn xinh đẹp hơn trong hình minh họa gấp 5.000 lần. Giống hệt một con thú nhỏ bé dễ thương vậy, nhưng cái máy phiên dịch chết tiệt lại phá đám. Thay vì thốt lên những lời suýt xoa cõi lòng, từ miệng cô lại vang lên một câu châm chọc cay nghiệt, ngươi trông giống hệt một con thú hoang vậy. Belinda hoảng hốt thầm nghĩ, đừng mà, cô muốn rút lại lời vừa nói, sao cái hệ thống này lại có thể biến một thiên thần mềm mại thành thú hoang cơ chứ? Cô hầu gái thấy thái độ của Belinda thì vội vàng cáo lui, bỏ lại cậu bé bơ vơ. Belinda bối rối, cố gắng tìm cách bắt chuyện để xoa dịu tình hình. Cô hắng giọng hỏi, ngươi bao nhiêu tuổi? Cậu bé rụt rè đáp, năm nay vừa tròn 9 tuổi ạ. Trong lòng Belinda thầm tính toán, nếu bây giờ cậu bé 9 tuổi, nghĩa là chỉ còn khoảng 6 tháng nữa là cốt truyện chính thức bắt đầu. Khi 10 tuổi, nam chính sẽ gặp Ophelia, người đang tìm kiếm tị nạn tại vương quốc này. Thật may quá, vậy là sau khi ngắm nhìn khuôn mặt thiên thần này thỏa thích, cô có thể yên tâm rời đi mà không nuối tiếc gì. Nhưng nếu cô bỏ trốn, nam chính sẽ ra sao? Cậu bé thấy Belinda im lặng,
Tưởng cô không hài lòng nên luống cuống lên tiếng, em hứa sẽ làm mọi thứ, từ lau sàn gỗ, đánh bóng đồ nội thất cho đến giặt giũ phơi đồ ạ. Cậu bé run rẩy, đôi mắt rưng rưng cầu xin Belinda cho phép mình được ở lại làm việc, hứa sẽ trở thành một đứa trẻ có ích. Nhìn cậu bé cố gắng chứng tỏ giá trị của bản thân, lòng Belinda trùng xuống. Cô nhớ lại kiếp trước của mình, rời khỏi nhà người gì với hai bàn tay trắng, cô đã phải làm việc quần quật, sống một cuộc đời tẻ nhạt, không có lấy một sở thích. Trong những tháng ngày tăm tối ấy, chính đứa trẻ trong tựa game này là niềm vui duy nhất của cô. Nếu bây giờ cô bỏ trốn chỉ để cứu lấy bản thân, và lỡ như có chuyện gì tồi tệ xảy ra với tương lai của nam chính, liệu cô có phải ân hận suốt quãng đời còn lại không? Đôi mắt Belinda ánh lên vẻ kiên định, cô đã đưa ra quyết định. Chỉ 6 tháng thôi, cô sẽ ở lại, che chở cho đứa trẻ này. Sau 6 tháng, khi cốt truyện bắt đầu, cô sẽ rời đi mà không vướng bận gì. Kế hoạch mới được thiết lập, trong 6 tháng tới, cô sẽ cưng chiều cục bông nhỏ này hết mức có thể. Nghĩ là làm, cô cúi xuống hỏi tên cậu bé, nhưng cậu nhóc chỉ rụt rè lắc đầu, khép nép đáp rằng mình chưa có tên. Đúng lúc này, tiếng chuông hệ thống quen thuộc lại vang lên, một bảng nhiệm vụ chói lóa hiện ra, yêu cầu cô đặt tên mới cho ngôi sao của anh hùng. Phần thưởng cho việc này chính là quyền giám hộ tạm thời. Belinda sực nhớ ra, trong nguyên tắc, người ban cái tên cũng chính là người nhận được quyền giám hộ. Vốn dĩ đó là đặc quyền của Ophelia, nhưng giờ thì cứ để cô lo cho cục bông nhỏ này vậy. Cô vui vẻ ấn chấp nhận, đã nhận nuôi thì phải đặt một cái tên thật kêu. Cô đã nghĩ ra một cái tên hoàn hảo từ lâu rồi. Cô muốn cậu bé lớn lên sẽ trở thành một người dũng cảm, mạnh mẽ và oai phong như một chú sư tử. Đúng vậy, tên của em ấy sẽ là Leo. Belinda hít một hơi thật sâu, dồn hết tình cảm của một fan girl, mỉm cười nhìn cậu bé. Nghe cho kỹ đây, từ hôm nay trở đi tên của ngươi là Chuột Nhắt. Hả? Cái gì cơ? Chuột Nhắt ư? Belinda trợn tròn mắt kinh hoàng. Ai vừa nói cái tên đó vậy? Ai dám gọi Leo bé bỏng của cô là Chuột Nhắt? Nhưng hệ thống đã ngay lập tức chốt đơn, tung hoa chúc mừng nhiệm vụ hoàn thành và cái tên Chuột Nhắt đã được thiết lập cứng ngắc. Cô cuống cuồng tìm nút chỉnh sửa, nhưng hệ thống lạnh lùng hiện dòng chữ đỏ chót, lỗi, không thể thay đổi. Nội tâm Belinda gào thét điên cuồng, chửi rủa cái hệ thống rác rưởi. Cô cố gắng cãi lại, ép bản thân gọi tên Leo một lần nữa, nhưng cái miệng phản chủ bị máy phiên dịch kiểm soát lại tiếp tục buông lời cay đắng. Nhìn ngươi bé tí teo như con chuột, nhỏ xíu như Chuột Nhắt thế này, tên Chuột Nhắt là quá hợp lý rồi. Còn không mau trả lời ta, Chuột Nhắt. Cậu bé giật bắn mình, nước mắt lưng tròng, mếu máo gật đầu nhận lấy cái tên lố bịch ấy. Belinda gục ngã hoàn toàn, khóc ròng trong bụng, cái miệng ngu ngốc này đã phá hỏng mọi thứ. Chỉ vì cái máy phiên dịch khốn kiếp này mà hình tượng dịu dàng của cô tan tành mây khói rồi. Nhưng với tinh thần của một người hâm mộ chân chính, cô tuyệt đối không bỏ cuộc. Belinda đứng phát dậy, đi theo ta, Chuột Nhắt. Với tư cách là chủ nhân, ta sẽ ban cho ngươi mệnh lệnh đầu tiên. Đêm đó tại căn phòng sập sệ dành cho người hầu, cậu bé Chuột Nhắt nằm vật ra chiếc giường nhỏ. Đôi chân cậu bủn rủn đến mức không thể đứng vững. Hình ảnh tiểu thư Belinda với ánh mắt sắc lẹm, hung dữ vẫn còn ám ảnh tâm trí cậu. Dù thở phào nhẹ nhõm vì không bị tống cổ về cô nhi viện, nhưng cậu vẫn không khỏi hoang mang tột độ về cái mệnh lệnh đầu tiên ban sáng. Cậu nhớ lại khoảnh khắc Belinda chỉ tay vào bộ quần áo rách rưới của mình, gắt gỏng chê bai rằng bụi bẩn trên người cậu đang rơi vãi, làm bẩn hết cả căn phòng lộng lẫy của cô. Vì vậy cậu phải tắm rửa thật sạch sẽ, bắt đầu từ cái cơ thể bẩn thỉu kia. Cậu đã ngoan ngoãn làm theo, kỳ cọ đến mức da thịt đỏ ửng lên, sạch bong kín kít. Làn nước ấm áp và lớp bọt xà phòng mềm mại khiến cậu cảm thấy vô cùng dễ chịu, nhưng điều khiến cậu hoang mang nhất là sau khi tắm xong, tiểu thư lại gọi cậu đến phòng. Cô nhìn chằm chằm vào tay chân gầy guộc của cậu, buông lời chê bai thảm hại, rồi đẩy một chiếc bánh ngọt sô cô la đen xì ra trước mặt. Ăn ngay đi. Giọng điệu cô đầy mỉa mai, khiến Chuột Nhắt sợ hãi. Cậu lắp bắp hỏi lại xem có thật sự là mình phải ăn thứ này không. Ánh mắt Belinda lập tức sắc lẹm, hử. Chuột Nhắt lập tức nhắm chặt mắt, run rẩy xúc một thìa bánh đưa vào miệng. Cậu thầm nghĩ, dù sao thì thức ăn ôi thiêu cậu cũng từng ăn rồi, ráng nuốt nhanh trước khi nếm thấy mùi vị là được. Thế nhưng, ngay khi miếng bánh chạm vào đầu lưỡi, một vị ngọt ngào, mềm mịn lan tỏa, tan chảy trong miệng. Chuột Nhắt mở to mắt kinh ngạc, ngon quá. Sau khi ăn no căng bụng, Chuột Nhắt trở về phòng, nằm lăn ra giường. Cậu đưa tay vuốt ve chiếc áo ngủ sạch sẽ, mềm mại. Đây thực sự là công việc phục vụ mà cô ấy nói sao? Tắm rửa sạch sẽ, ăn no nê, lại còn được ban cho một cái tên. Dù viện trưởng có mắng nhiếc, gọi cậu là thằng nhãi, thì từ hôm nay, cậu đã là Chuột Nhắt. Đó là cái tên đầu tiên cậu có trong đời, và cậu quyết tâm sẽ trân trọng nó. Chuột Nhắt mỉm cười, chìm vào giấc ngủ với suy nghĩ, tiểu thư Belinda có vẻ rất đáng sợ, nhưng biết đâu cô ấy không thực sự là người xấu. Ngày mai, cậu sẽ cố gắng làm việc chăm chỉ hơn để phục vụ cô ấy thật tốt, từng bước một trở thành một người có ích trong dinh thự này. Đang mơ màng, cánh cửa phòng đột ngột mở ra, một thiếu niên bước vào, tự giới thiệu mình là Thomas, bạn cùng phòng mới. Chuột Nhắt ngoan ngoãn ngồi dậy chào hỏi, xưng tên mình là Chuột Nhắt. Thomas nhìn cậu, ánh mắt mang theo sự thương hại xen lẫn tò mò. Tên Chuột Nhắt à, nghe lạ thật, nhìn nhóc này cũng không đến nỗi nào, số đỏ đấy, vừa vào đã được làm người hầu riêng cho quý tộc, thời của mình, mấy đứa học việc toàn phải ngủ ngoài chuồng ngựa thôi.
Rồi Thomas chép miệng, giọng điệu trở nên nghiêm trọng, nhưng mà bị phân công phục vụ cho tiểu thư Belinda thì đời nhóc coi như tàn rồi. Nghe đồn cô ta là một mụ phù thủy độc ác, anh cứ tưởng nhóc sẽ về đây khóc lóc thảm thiết cơ. Chuột nhắt tròn mắt ngạc nhiên, vội vàng gặng hỏi lý do. Thomas ra vẻ bí hiểm, thì thầm kể lại những lời đồn đại đáng sợ về vị tiểu thư ác nữ này. Ở một nơi khác, Belinda lại đang sung sướng thưởng thức trà, tâm trạng lâng lâng như trên mây. Cục bông nhỏ của cô đã được tắm rửa sạch sẽ, ăn no nê, cô thầm thề sẽ vỗ béo cục cưng này, nuôi nấng cậu bé trở nên thật bụ bẫm và đáng yêu. Bầu trời xám xịt, tiếng đám đông la ó vang dội cả quảng trường. Trên đoạn đầu đài, Belinda Blanche bị trói chặt, mái tóc đỏ rũ rượi. Đứng trước mặt cô là một chàng trai trẻ với mái tóc vàng rực rỡ, ánh mắt lạnh lùng, đầy sát khí. Tại sao cô lại bám víu vào một đứa trẻ không có khả năng phản kháng chứ? Belinda ngẩng đầu lên, nở một nụ cười khinh. Bản thân ta sinh ra là quý tộc, mang dòng máu cao quý nên bản năng tự nhiên là khinh miệt những kẻ thấp hèn thôi. Tên tóc vàng nhíu mày, thất vọng thở dài, hắn lạnh lùng giơ tay ra hiệu, tiếng lưỡi dao sắc lẹm xé gió vang lên, chém đứt mọi thứ. Màn hình hiện lên dòng chữ đỏ chót, bạn đã chết, kết cục số 1, hiệp sĩ trung thành của thái tử. Belinda giật mình tỉnh giấc, mồ hôi đầm đìa, cô vội vàng đưa tay lên sờ cổ, ơn trời, đầu vẫn còn dính trên cổ. Hóa ra chỉ là một cơn ác mộng, nhưng giấc mơ quá đỗi chân thực ấy khiến cô không khỏi rùng mình, có lẽ dạo này cô quá căng thẳng rồi. Đang định trấn tĩnh lại, cô bỗng giật bắn mình khi thấy chuột nhắt đang lúi húi lau dọn cạnh giường. Cậu nhóc ngoan ngoãn ngước đôi mắt to tròn lên nhìn cô. Belinda ngơ ngác, mới sáng sớm mà cục bông nhỏ này đã mò vào đây làm gì vậy? Chuột nhắt rụt rè giải thích, cậu nghe mọi người nói tiểu thư rất ghét những kẻ vô dụng, nên cậu muốn làm việc thật chăm chỉ. Thấy cây ngoài cửa sổ nở hoa đẹp quá, cậu sợ cửa kính bẩn sẽ làm hỏng tầm nhìn của tiểu thư nên mới lau dọn. Nhìn chuột nhắt nhỏ bé, ngoan ngoãn như một thiên thần dáng trần, trái tim Belinda như muốn tan chảy. Cô thầm gào thét trong lòng, chỉ muốn lao đến ôm chầm lấy cậu bé mà nựng nịu, nhưng rồi lý trí lại kéo cô về thực tại. Giấc mơ ban nãy vẫn còn ám ảnh, nếu cô tiếp tục để chuột nhắt làm việc, rủi ro cái miệng phản chủ này lại phun ra những lời cay độc là rất cao. Chỉ cần một chút hiểu lầm, khiến nam chính nghĩ rằng mình bị ngược đãi, thì cái kết cục đầu lìa khỏi cổ kia hoàn toàn có thể trở thành sự thật. Không được, cô phải nhổ cỏ tận gốc, tốt nhất là không giao cho chuột nhắt bất cứ công việc gì cả. Belinda hít một hơi thật sâu, cầu nguyện máy phiên dịch hãy nương tay, rồi lạnh lùng ra lệnh, chuột nhắt, ngươi không cần làm gì cả, đừng có phí sức vào mấy việc vô bổ nữa, cứ ngồi yên ở góc kia cho ta. Chuột nhắt sững sờ, khuôn mặt lộ rõ vẻ thất vọng tột độ. Cậu ỉu xìu xuống, trông đáng thương vô cùng. Belinda bối rối, cô chỉ muốn tốt cho cậu thôi mà, sao trông cậu lại buồn bã như bị cướp mất kẹo vậy? Thấy chuột nhắt ủ rũ, cô không đành lòng, có lẽ cô nên giao cho cậu một việc gì đó thật nhỏ nhặt để cậu vui lên. Ngay khi Belinda vừa nảy ra ý định, chuột nhắt bỗng ngẩng đầu lên, đôi mắt cậu long lanh ngấn nước, hai tay chắp lại đầy van nài, tiểu thư, người có thể cho phép con làm việc được không? 999.999 điểm sát thương thẳng vào tim, nhìn đôi mắt cún con lấp lánh ấy, Belinda hoàn toàn đầu hàng. Cô gục ngã trước sự đáng yêu vô cực này, thôi xong, cô thua rồi. 5 ngày trôi qua, chuột nhắt đã trở thành một cỗ máy dọn dẹp thực thụ. Cậu nhóc hăng hái lau chùi mọi ngóc ngách, cẩn thận đến mức không để sót lại một hạt bụi nào. Vừa làm, cậu vừa lẩm bẩm cảm ơn tiểu thư Belinda rối rít. Nhìn chuột nhắt vui vẻ làm việc, Belinda đứng từ xa quan sát khẽ thở dài. Cậu nhóc này đâu phải là thiên thần dọn dẹp, sao lại thích làm việc đến thế chứ? Rõ ràng là cậu bé đang hiểu lầm điều gì đó, nhưng với cái máy phiên dịch phản chủ này, cô cũng chẳng thể giải thích rõ ràng được. Belinda đành tự an ủi bản thân, thôi thì cứ đứng từ xa ngắm nhìn cục bông nhỏ này cũng được. Trong khi đó, chuột nhắt đang khệ nệ ôm một đống chăn ga lớn đi giặt, cậu thầm nghĩ, tiểu thư đã giao việc cho mình, nghĩa là mình đã trở thành một người hầu có ích. Nếu lòng ngóng như anh Thomas, chắc chắn sẽ bị đuổi cổ đi mất, vì vậy tuyệt đối không được phạm sai lầm. Nhưng người tính không bằng trời tính, đống chăn ga quá lớn che khuất tầm nhìn, chuột nhắt vô tình dẫm phải đá, vấp ngã sóng xoài. Tiếng rầm vang lên, cậu bé ngã nhào, đồ đạc rơi vãi tung tóe. Cậu nhớ lại lời cảnh báo của Thomas, nếu cô ta để mắt đến nhóc thì coi như nhóc may mắn, nhưng nếu nhóc phạm dù chỉ một sai lầm nhỏ nhất, đó sẽ là dấu chấm hết. Chuột nhắt tuyệt vọng nghĩ mình sắp bị tống cổ về cô nhi viện. Cậu run rẩy thu dọn đống chăn ga, lòng nặng trĩu. Lát sau, chuột nhắt rụt rè gõ cửa phòng Belinda. Cậu cúi gằm mặt, giọng run run xin lỗi vì đã làm hỏng việc, nhưng đáp lại, Belinda chỉ lạnh lùng gọi cậu lại gần. Chuột nhắt bước tới, tim đập thình thịch. Belinda cầm trên tay một chiếc kéo sắc nhọn, ánh sáng lóe lên lạnh lẽo. Cô nhìn chằm chằm vào mái tóc lòa xòa của cậu, gắt gỏng, dù sao thì ta cũng phải cắt bỏ cái đầu của ngươi thôi. Chuột nhắt sững sờ, cắt đầu sao? Đúng vậy, nó cứ làm ta ngứa mắt mãi. Thực ra, từ lúc mới gặp ta đã thấy chướng mắt rồi. Belinda thầm nghĩ, mái tóc của cậu nhóc dài quá, lúc nãy vấp ngã cũng là do tóc mái che khuất tầm nhìn. Cô chỉ muốn cắt tỉa gọn gàng lại cho cậu bé thôi, với nhan sắc này, leo cắt kiểu gì chẳng đẹp. Nghĩ vậy, cô tự tin giơ kéo lên, tuyên bố sẽ giải quyết cái đầu này trong một nhát cắt, nhưng chuột nhắt thì không nghĩ vậy.
Nghe những lời đe dọa lạnh lùng cùng chiếc kéo sắc nhọn đang chĩa về phía mình, cậu bé hoàn toàn suy sụp. Cậu lùi lại, nước mắt giàn giụa, khóc nức nở cầu xin, con sai rồi, tiểu thư Belinda, con biết lỗi rồi. Con hứa sẽ không bao giờ mắc lỗi nữa, xin người đừng cắt cổ con mà. Oa oa oa. Belinda hoảng hốt, cắt cổ ư? Không không không, Leo hiểu lầm rồi. Cô vội vàng muốn giải thích, nhưng đúng lúc này chuột nhắt sợ hãi quá mà ngất xỉu rồi. Trong cơn ác mộng chập chờn, chuột nhắt thấy mình bị lôi sạch đi bởi một gã đàn ông hung tợn. Cậu khóc lóc van xin viện trưởng cô nhi viện đừng nhốt mình vào phòng biệt giam. Gã đàn ông mắng chửi cậu là đồ vô dụng, lười biếng, dám ngủ gật trong phòng. Chuột nhắt cố gắng giải thích rằng mình không lười biếng, chỉ vì quá mệt nên mới thiếp đi, nhưng đáp lại chỉ là một cái tát trời giáng. Gã đàn ông ném cậu vào căn phòng tối tăm, lạnh lẽo, khóa trái cửa mặc cho cậu gào khóc van xin. Hắn ta còn cay nghiệt so sánh cậu với một đứa trẻ khác tên Hayden, nói rằng nếu cậu có mẹ thì đã không đến nông nỗi này. Trong bóng tối, chuột nhắt cuộn tròn người lại, thầm ước nếu mình có mẹ, mình sẽ trở thành đứa trẻ ngoan nhất thế giới. Trở lại hiện thực, chuột nhắt đang nằm mê man trên giường, chán vã mồ hôi hột. Bác sĩ vừa khám xong, chẩn đoán rằng có lẽ do thay đổi môi trường đột ngột cộng thêm việc không được nghỉ ngơi đầy đủ nên cậu bé mới bị căng thẳng quá mức. Ông để lại thuốc rồi xin phép rời đi, để lại Belinda ngồi thẫn thờ bên giường bệnh. Belinda lặng lẽ mở bảng trạng thái của chuột nhắt lên xem, dòng cảnh báo đỏ rực hiện ra, mức độ căng thẳng 90/100. Ngôi sao của anh hùng đang trong tình trạng căng thẳng tột độ, cần được nghỉ ngơi và hồi phục đầy đủ. Cô ôm đầu ân hận, đáng lẽ cô phải cẩn thận hơn, không nên dọa nạt cậu bé như vậy. Đáng lẽ cô phải nhanh chóng tìm cách tăng tỷ lệ đồng bộ hóa, hoặc ít nhất là giao cho cậu một công việc khác để cậu không phải đụng mặt cô. Giờ thì mọi chuyện rối tung cả lên. Nhìn chuột nhắt nhỏ bé đang vật vã trong cơn sốt, Belinda nhớ lại tựa game kẻ kiến tạo anh hùng. Trò chơi đó có hàng chục kết cục khác nhau, thay đổi tùy theo kịch bản và nhiệm vụ mà người chơi lựa chọn. Nhưng có một kết cục được gọi là kết cục anh hùng chân chính, nổi tiếng là vô cùng khó nhằn và chưa từng có ai phá đảo được. Belinda tự trách, có lẽ cô đã quá tự mãn khi nghĩ rằng mình có thể dễ dàng chăm sóc đứa trẻ này trong 6 tháng. Liệu cô có nên thay đổi kế hoạch ngay bây giờ không? Đang chìm trong dòng suy nghĩ, Belinda chợt nghe thấy tiếng rên rỉ yếu ớt. Chuột nhắt đang nói mớ, cậu bé lắp bắp xin lỗi viện trưởng cô nhi viện, cầu xin ông ta tha thứ. Nhìn giọt nước mắt lăn dài trên gò má nhỏ xíu, Belinda không khỏi xót xa. Cô khẽ vuốt ve cậu, định đánh thức cậu dậy khỏi cơn ác mộng, nhưng ngay khoảnh khắc tay cô chạm vào, chuột nhắt bỗng cọ má vào lòng bàn tay mềm mại ấy. Mẹ ơi! Tiếng gọi ấy như một mũi tên xuyên thẳng vào tim Belinda. Đứa trẻ này đang gọi cô là mẹ sao? Cảm giác nhói lòng len lỏi trong lồng ngực. Sự thật là cô đã luôn sợ hãi khi ở cạnh cậu bé. Cô sợ những tương tác không đáng có sẽ dẫn cô đến cái chết như trong nguyên tác. Nhưng giờ phút này, nhìn cậu bé ốm yếu, mong manh đang gọi mẹ trong cơn mê, trái tim cô thắt lại. Cậu bé này đâu phải là nam chính mang sức mạnh hủy diệt gì, cậu chỉ là một đứa trẻ 9 tuổi bình thường, khao khát tình thương của mẹ mà thôi. Làm sao cô có thể không hiểu cảm giác đó chứ, nhất là với một người cũng từng mang thân phận trẻ mồ côi như cô. Belinda nắm chặt lấy bàn tay nhỏ bé của chuột nhắt, ánh mắt ánh lên sự kiên định. Leo, xin lỗi vì ta đã là một người lớn tồi tệ, cho đến khi em gặp được người giám hộ thực sự, người có thể nuôi nấng em nên người. Bất kể chuyện gì xảy ra, ta nhất định sẽ bảo vệ em, đó chính là trách nhiệm của ta khi mượn thân xác của Belinda này. Đúng vậy, đây không còn là một trò chơi nữa, đây là cuộc đời thứ hai mà cô được trao tặng. Belinda cúi xuống, đặt một nụ hôn nhẹ nhàng lên trán chuột nhắt, thì thầm chúc cậu ngủ ngon. Ngay sau đó, cô đứng phắt dậy, bước tới giật mạnh sợi dây chuông gọi người hầu. Một hầu gái hớt hải chạy vào, cúi đầu chờ lệnh. Belinda lạnh lùng ra lệnh gọi quản gia đến ngay lập tức. Cô hầu gái ngập ngừng, nhắc nhở rằng bây giờ đã là nửa đêm. Ánh mắt Belinda lập tức sắc lẹm, ta có cần phải nhắc lại lần thứ hai không? Cô hầu gái sợ hãi vâng dạ rồi vội vã lui ra. Tại khu nhà dành cho người hầu, Thomas đang nằm ườn trên giường, gác chân chữ ngũ. Hắn lẩm bẩm chê bai chuột nhắt, nói rằng thằng nhãi mồ côi đó mới bị mắng một chút đã bỏ trốn, đúng là bọn hạ lưu không bao giờ khá lên được. Hắn tự đắc cho rằng cuộc sống của mình vẫn tốt đẹp hơn chán. Bỗng nhiên, cánh cửa phòng bật mở. Thomas giật mình ngồi bật dậy, kinh hoàng khi thấy tiểu thư Belinda đang đứng lù lù trước cửa. Ra là ngươi, kẻ đã dùng cái giọng điệu rác rưởi đó để gọi con chuột nhắt của ta. Thomas run rẩy, lắp bắp hỏi lý do tiểu thư đến đây. Ánh mắt cô lạnh lẽo như băng, gần từng chữ, ta rất ghét kẻ nào dám tự tiện chạm vào đồ của ta, và một kẻ thối nát, xấu xí như ngươi lại dám động vào đồ của ta sao? Hắn cố gắng tỏ ra cứng cỏi, thầm nghĩ rằng mình hiện đang phục vụ thiếu gia Suben, nên sẽ không sợ một nữ quý tộc hết thời như cô. Nhưng cô đã bước tới, giơ chân đạp mạnh lên nệm giữa hai chân hắn ta. Lạ thật đấy, ngươi không biết chuyện gì sẽ xảy ra nếu dám nhìn thẳng vào mắt ta sao? Thomas nuốt nước bọt đánh ực, toàn thân run rẩy không dám hó hé nửa lời. Nếu chuyện này còn lặp lại một lần nữa, ngươi thừa biết thứ đang chạm vào cổ ngươi lúc này sẽ biến thành cái gì rồi đấy. Đúng lúc đó, tiếng chuông hệ thống vang lên, một bảng thông báo hiện ra trước mắt Belinda, tiến trình đồng bộ hóa 1/100. Nhiệm vụ hoàn thành, tỷ lệ đồng bộ hóa của Belinda đã tăng lên. Xong việc, Belinda vừa đi vừa lẩm bẩm,
Hóa ra muốn tăng tỷ lệ đồng bộ thì chỉ cần hành xử đúng chuẩn một ác nữ là được. Dọa nạt, mắng mỏ, gây rắc rối, mọi thứ đều phải thật ác, và thế là những ngày sau đó, dinh thự Blanche được một phen náo loạn. Tiểu thư Belinda như biến thành một cơn lốc, đi đến đâu là mắng chửi người hầu đến đó. Cô bắt bọn họ phải trải thảm đỏ mọi nơi cô bước qua, đòi mua hết toàn bộ hàng hiệu mới về trong tháng, bất chấp giá cả. Ai làm trái ý, cô mắng không trượt phát nào. Tiếng chuông hệ thống liên tục vang lên, báo hiệu tỷ lệ đồng bộ hóa đang tăng vùn vụt. Nằm ươn trên đống hàng hiệu vừa mua, Belinda nhếch mép cười đắc ý, hóa ra cô cũng có tố chất làm ác nữ đấy chứ. Không cần phải lo lắng về cái kết thê thảm nữa, cô sẽ đóng tròn vai phản diện này đến cùng để bảo vệ Leo bé bỏng của mình. Trong khi đó tại phòng làm việc, Suben đang ung dung ngồi nghe quản gia báo cáo. Nghe tin Belinda lại gây chuyện, hắn chỉ cười nhạt, bảo cứ mặc kệ cô ta. Dù sao thì ngày mai, khi bản di chúc của hầu tước được công bố, mọi thứ sẽ kết thúc. Hắn đã mua chuộc toàn bộ các trưởng lão trong gia tộc, mọi quyền lực sẽ sớm nằm gọn trong tay hắn. Suben thầm nghĩ, từ ngày cha nhận nuôi Belinda, hắn đã phải gồng mình đóng vai một người anh trai tốt bụng, nhẫn nhịn mọi thói hư tật xấu của cô ta, che giấu tham vọng của bản thân. Nhưng ngày mai, vở kịch này sẽ hạ màn, hắn sẽ tống cổ Belinda đi, tìm cho cô ta một người chồng bất tài, thậm chí là vô sinh để tránh hậu họa sau này. Trở lại với khu vườn ngập tràn ánh nắng, chuột nhắt đang nằm say sưa trên chiếc võng êm ái. Cậu bé từ từ mở mắt, giật mình hoảng hốt khi nhận ra mình vừa ngủ gật. Cậu vội vàng bật dậy, luống cuống xin lỗi Belinda đang nhâm nhi trà ngay bên cạnh. Belinda lạnh nhạt liếc nhìn cậu, gắt gỏng, ngươi định ngồi bệt dưới đất đến bao giờ? Không biết phép tắc là gì sao? Chuột nhắt luống cuống, vội vàng trèo lên ghế, bắt chước dáng ngồi vắt chéo chân đầy thanh lịch của Belinda. Như thế này có được không ạ? Nhìn dáng vẻ lóng ngóng, hai chân ngắn ngủn cố vắt chéo của chuột nhắt. Belinda suýt bật cười thành tiếng, đáng yêu quá đi mất. Cô khẽ hắng giọng để giấu đi sự thích thú. Khụ, tạm được, giờ thì há miệng ra. Chuột nhắt ngoan ngoãn há miệng. Belinda múc một thìa pudding mềm mịn, đưa đến tận miệng cậu bé. Chuột nhắt ngậm lấy chiếc thìa, vị ngọt ngào của pudding tan chảy trong miệng. Đôi mắt cậu sáng rực lên, ánh nắng chiếu qua kẽ lá như đang nhảy múa quanh cậu bé. Chuột nhắt nhai ngấu nghiến miếng pudding, hai má phồng lên như sóc con. Cậu bé thốt lên ngạc nhiên, nó vừa giòn, vừa tan chảy, lại còn lạnh và chua chua nữa. Nhìn khuôn mặt hạnh phúc của chuột nhắt, Belinda không nhịn được cười. Cô nói đó là phần thưởng cho việc cậu bé đã dọn dẹp sạch sẽ chiếc võng, rồi lạnh lùng ra lệnh cho cậu ăn hết ngay lập tức. Chuột nhắt ngoan ngoãn vâng lời, thấy cậu bé ăn ngon lành, Belinda thầm đắc ý. Cô đã cố tình chọn món pudding chanh tuyết này vì biết nó là món khoái khẩu của nam chính trong game. Đang ăn, chuột nhắt bỗng ngập ngừng gọi tên Belinda. Cậu bé cúi gằm mặt, giọng run run, cảm ơn tiểu thư vì món pudding chanh tuyết này. Cuối ngày hôm nay, con sẽ thu xếp đồ đạc để rời đi ạ. Belinda sững sờ, rời đi ư? Đi đâu? Tại sao lại rời đi? Cô đã làm sai chuyện gì nữa sao? Chuột nhắt rơm rớm nước mắt, tiếp tục nói, con xin lỗi vì đã liên tục mắc lỗi. Con không biết cách rũ chân ga, làm bẩn hết cả phòng, con lại còn lười biếng, lấy cớ ốm để ngủ nướng, vừa nãy lại còn ngủ gật nữa. Con là một người hầu vô dụng, chắc hẳn tiểu thư rất thất vọng nên mới lấy lại công việc của con. Belinda ngơ ngác nhìn chuột nhắt, hóa ra cậu bé nghĩ rằng việc cô không giao việc cho cậu là vì cậu vô dụng sao? Nhìn khuôn mặt buồn bã, tự ti của chuột nhắt, trái tim Belinda như thắt lại. Cậu bé này chỉ vì muốn chứng minh bản thân xứng đáng được ở lại mà đã tự tạo áp lực cho mình đến mức sinh bệnh. Cô đưa tay lên, nhẹ nhàng xoa đầu chuột nhắt, cậu bé giật mình ngước lên, đôi mắt to tròn ngập ngừng gọi tên cô. Belinda mỉm cười dịu dàng, nhưng rồi máy phiên dịch lại tự động bóp méo lời nói của cô thành một giọng điệu mỉa mai. Chà, ngươi trông tàn tạ và nhỏ bé như một chuột nhắt vậy, đúng là vô dụng thật. Vì vậy từ giờ, hãy ăn hết mọi thứ mà chủ nhân ban cho và lớn lên đi. Chuột nhắt ngơ ngác, không hiểu ý cô là gì. Belinda hất cằm, tiếp tục đóng vai ác, đó là cách duy nhất để ngươi trở thành một người hầu có ích cho ta sau này. Khi thời điểm đó đến, ta sẽ giữ ngươi bên cạnh mãi mãi và bắt ngươi làm việc như một con chó, mãi mãi. Nghe đến từ mãi mãi, đôi mắt chuột nhắt sáng rực lên, cậu bé mỉm cười rạng rỡ, hai tay nắm chặt đầy quyết tâm, vâng ạ, con sẽ cố gắng hết sức, con sẽ ăn thật ngon, lớn thật nhanh và trở thành một chuột nhắt khổng lồ có ích cho tiểu thư. Nhìn nụ cười thiên thần ấy, trái tim Belinda như muốn nhảy ra khỏi lồng ngực. Leo cười với cô kìa, một nụ cười rạng rỡ, chân thành. Cô vội vàng xòe quạt che đi khuôn mặt đang đỏ bừng vì sung sướng, cố gắng kìm nén để khóe miệng không cong lên. Nếu cô cười lúc này, máy phiên dịch chắc chắn sẽ biến nó thành một điệu cười man dợ dọa cậu bé chết khiếp mất. Bầu không khí đang vô cùng ấm áp thì cô hầu gái trưởng đột ngột xuất hiện, cắt ngang khoảnh khắc ngọt ngào của hai người. Cô ta hốt hoảng thông báo rằng thiếu gia Suben đang khẩn cấp tìm Belinda. Belinda cau mày khó chịu, Suben tìm cô làm gì chứ? Cô hất cằm, lạnh lùng nói, ta là chó hay sao mà gọi là phải đến, bảo kẻ nào cần ta thì tự vác mặt đến đây. Đừng có làm phiền thời gian quý báu của cô với Leo, nhưng cô hầu gái vẫn kiên quyết, không được đâu thưa tiểu thư, người nhất định phải đi. Công chứng viên mang theo di chúc của hầu tước đã đến dinh thự rồi ạ. Belinda sững người, di chúc sao? Nhớ lại vài ngày trước, khi đang đi dạo quanh dinh thự,
Belinda vô tình nghe lỏm được đám hầu gái bàn tán. Bọn họ xì xào rằng thiếu gia Suben sắp được thừa kế toàn bộ tước vị và tài sản, còn tiểu thư Belinda thì chẳng có lấy một xu. Belinda nghe xong liền chạy về phòng, lật tung cuốn luật pháp của vương quốc Xenos lên xem. Và đúng như lời đồn, luật pháp quy định rõ ràng, một người con gái chưa chồng không được phép thừa kế tài sản vượt quá một mức nhất định. Belinda suy sụp hoàn toàn, cái quái gì thế này, luật lệ kiểu gì mà trọng nam khinh nữ thế? Vậy là giấc mộng làm nữ phú bà sống an nhàn 3 đời của cô đã tan tành mây khói rồi sao? Trở lại hiện tại, Belinda sải bước vào phòng khách chính của dinh thự, căn phòng vốn rộng lớn nay chật kín người. Những kẻ tai to mặt lớn, những họ hàng xa xôi của gia tộc Blanche đều có mặt đông đủ. Bọn họ tụ tập lại đây để chờ xem vở kịch tranh giành gia sản, và đặc biệt là xem tiểu thư ác nữ sẽ phản ứng thế nào khi bị đuổi ra khỏi nhà không xu dính túi. Vừa thấy Belinda xuất hiện, Suben đã bước tới đón tiếp. Hắn nở một nụ cười giả tạo. Ben, em đến rồi à? Lâu quá không gặp, nghe nói dạo này em thân thiết với tên người hầu mới lắm hả? Thấy cậu ta chăm chỉ làm việc, ta cũng mừng cho em. Belinda liếc nhìn hắn, ánh mắt sắc lạnh. Hắn đang cố tình nhắc đến chuột nhắt trước mặt đám đông để bôi nhọ danh dự của cô đây mà. Trong nguyên tắc, ác nữ Belinda đã nổi điên lên vì những lời khiêu khích này, trút giận lên đầu nam chính, từ đó dẫn đến cái kết bi thảm. Nhưng cô của hiện tại đâu dễ bị mắc lừa như vậy. Thấy Belinda im lặng, Suben càng được đà lấn tới. Hắn đưa tay ra, tỏ vẻ quan tâm giả tạo. Ben, trông em xanh xao quá, em ốm à? Belinda dùng chiếc quạt xếp gạt phát tay hắn ra. Cô lùi lại một bước, ánh mắt tràn đầy sự khinh bỉ và chán ghét. Nếu đã muốn cô đóng vai ác nữ, thì cô sẽ cho hắn thấy thế nào là ác nữ thực sự. Belinda hất cằm, giọng nói lạnh lẽo vang lên khắp căn phòng tĩnh lặng. Đồ tạp chủng thấp kém, ai cho phép ngươi dám chạm bàn tay bẩn thỉu đó vào người ta? Ngươi định làm ô uế dòng máu cao quý của ta bằng thứ huyết quản bẩn thỉu của ngươi sao? Lời vừa dứt, nụ cười trên môi Suben vụt tắt, thay vào đó là một vẻ mặt tối sầm, giận dữ đến tột độ. Hắn trừng mắt nhìn Belinda, bàn tay nắm chặt lại thành nắm đấm. Thấy Suben tức giận, Belinda thầm đắc ý, cô biết thừa tên này chỉ giỏi làm màu, chứ trước mặt đám đông và vị công chứng viên, hắn làm sao dám bộc lộ bản chất thật. Quả nhiên, Suben nhanh chóng nuốt cục tức vào trong, gượng cười nói, Ben, em đến rồi à, chúng ta mau nghe di chúc của cha thôi. Giọng điệu hắn giả lả đến mức khiến Belinda buồn nôn. Cô nhếch mép, sải bước tiến lên phía trước, cả căn phòng im phăng phắc, mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía hai người. Vị công chứng viên hắng giọng, uy nghiêm tuyên bố, tôi xin thề trước pháp luật và thần linh, những gì tôi sắp đọc đây hoàn toàn là sự thật, là di nguyện cuối cùng của hầu tước Quá Cố, không hề có sự giả mạo hay bóp méo nào. Ông ta bắt đầu đọc, nội dung đầu tiên không ngoài dự đoán, tước vị hầu tước và vị trí gia chủ sẽ được truyền lại cho cậu con trai cả, Suben Blanche. Đám đông xì xào bàn tán, ai cũng cho rằng đó là chuyện hiển nhiên. Suben mỉm cười đắc thắng, liếc nhìn Belinda với ánh mắt đầy khiêu khích, nhưng Belinda chẳng thèm quan tâm đến cái tước vị rắc rối đó, cái cô quan tâm là tiền kìa. Công chứng viên tiếp tục lật sang trang sau, giọng nói dõng dạc, và gửi tới đứa con gái yêu quý của ta, Belinda Blanche. Ta để lại cho con 100.000 vàng tiền mặt, cùng với khu nhà phụ phía đông của dinh thự tại thủ đô. Cả căn phòng ồ lên kinh ngạc. Đám phu nhân xì xào mỉa mai, nói rằng 100.000 vàng thì làm sao đủ cho cô tiêu xài hoang phí trong một năm cơ chứ. Còn khu nhà phụ phía đông thì chẳng khác gì một đống đổ nát. Suben cười thầm trong bụng, hóa ra lão già đó cũng chẳng để lại cho cô được bao nhiêu. Nhưng Belinda lại có suy nghĩ khác. 100.000 vàng ư? Nếu tính theo mức sống của dân thường trong game, số tiền này đủ để cô sống xa hoa, không cần làm gì suốt 277 năm. Chú hầu tước quả là người tốt bụng nhất trần đời. Đang mải mê tính toán, Belinda bỗng nghe vị công chứng viên đọc tiếp. Ngoài ra, 3 căn nhà phố trên đường Melvet sầm uất nhất thủ đô, khu rừng xa bờ nổi tiếng ở lãnh thổ phía đông, một phần quyền sở hữu bãi biển Solic ở phía nam, quyền sở hữu khu mỏ Harrington ở phía bắc, và toàn bộ tài sản trong kho cá nhân của ta. Lần này, không chỉ đám đông mà cả Suben cũng sững sờ, sắc mặt hắn tái nhợt, đôi mắt trợn ngược lên đầy kinh hoàng. Những tài sản đó đều là những con gà đẻ trứng vàng của gia tộc Blanche, tại sao lão già đó lại để lại cho cô ta? Giọng vị công chứng viên vang lên đều đều, giáng đòn chí mạng cuối cùng, tất cả những tài sản kể trên sẽ được thừa kế dưới dạng của hồi môn của Belinda Blanche. Của hồi môn ư? Belinda chớp chớp mắt, vậy nghĩa là cô phải kết hôn thì mới được nhận số tài sản khổng lồ đó sao? Trong khi Belinda còn đang ngơ ngác, Suben đã tức giận đến mức run rẩy cả người. Hắn nghiến răng ken két, ánh mắt hằn lên những tia máu đỏ sòng sọc. Lão già khốn kiếp, đến tận lúc chết, ông vẫn muốn dồn tôi vào đường cùng sao? Giữa đám đông đang nhốn nháo, không ai để ý đến một người đàn ông bí ẩn mang mặt nạ đang lặng lẽ quan sát mọi chuyện. Sau buổi công bố di chúc, Belinda ngồi thong thả nhâm nhi trà, ngẫm nghĩ lại mọi chuyện. Theo lời công chứng viên, số tài sản cô được thừa kế chiếm tới 40% tổng tài sản của gia tộc Blanche. Chú hầu tước quả là người chu đáo, ông còn thêm vào một điều khoản đặc biệt, đối tượng kết hôn sẽ do chính Belinda quyết định, và tài sản chỉ được chuyển giao sau khi cuộc hôn nhân duy trì được hơn 1 năm. Nếu cô gặp tai nạn qua đời trước khi nhận tài sản, toàn bộ sẽ được quyên góp cho xã hội. Belinda khẽ cười, nhờ điều khoản này,
cô sẽ không phải lo lắng việc Suben ám sát mình để chiếm đoạt tài sản nữa. Nhưng cô vẫn không hiểu tại sao nguyên chủ lại không tận dụng cơ hội tuyệt vời này. Với tính cách của cô ta, đáng lẽ phải vớ bừa một tên đàn ông nào đó để kết hôn rồi ẵm trọn số tiền chứ. Tại sao cô ta lại chọn cái chết bi thảm kia? Lắc đầu xua đi những suy nghĩ phức tạp, Belinda quyết định gạt chuyện đó sang một bên. Cô còn một việc quan trọng hơn phải làm, shopping. Tại cửa hàng thời trang cao cấp nhất thủ đô, Belinda đang sung sướng ngắm nhìn chuột nhắt thử đồ. Cậu nhóc được khoác lên mình những bộ trang phục lộng lẫy nhất, từ bộ đồ dạo phố màu vàng chanh tươi tắn như kẹo ngọt, bộ đồ chơi màu hồng pastel với những đường diềm xếp nếp mềm mại như hoa anh đào, cho đến bộ lễ phục 11 lớp diềm xếp nếp cầu kỳ, lấp lánh như hoàng tử nhỏ. Nhìn chuột nhắt đáng yêu đến mức phát sáng, Belinda không kìm được sự phấn khích. Cô vung tay ra lệnh cho bà chủ cửa hàng gói hết tất cả những bộ đồ cậu bé vừa thử, cộng thêm cả bộ đồ đi săn bằng da thật kia nữa. Cảm giác tiêu tiền như nước để sắm đồ cho thần tượng thật là sảng khoái. Đúng lúc đó, tiếng chuông hệ thống vang lên, tiến trình đồng bộ hóa tăng 1 điểm. Belinda giật mình, hả, sao tự nhiên lại tăng? Cô quay sang nhìn chuột nhắt, thấy cậu bé đang co rúm người lại, cả người bay màu vì sợ hãi. Belinda chợt nhận ra mình đã quá phấn khích, khiến vẻ mặt của cô lúc nãy trông có vẻ hung dữ, làm chuột nhắt tưởng cô đang nổi điên mắng mỏ cậu bé. Cô vội vàng hắng giọng, cố gắng lấy lại vẻ điềm tĩnh, lạnh lùng ra lệnh mang đồ ra xe ngựa. Rời khỏi cửa hàng, Belinda dẫn chuột nhắt đi dạo quanh thủ đô, bầu trời trong xanh, gió thổi mát rượi, tâm trạng cô vô cùng thoải mái. Chuột nhắt tay cầm cây kem bông gòn, ánh mắt tò mò nhìn ngắm mọi thứ xung quanh. Cậu bé chỉ tay về phía một tòa nhà khổng lồ tráng lệ, trầm trồ khen ngợi. Belinda ngước nhìn theo hướng tay cậu bé, đó là đại đền thờ của vương quốc Xenos, một công trình kiến trúc đồ sộ, uy nghi, đẹp hơn rất nhiều so với hình ảnh minh họa trong game. Chợt nhớ ra điều gì đó, Belinda lẩm bẩm, nếu đây là đại đền thờ, vậy thì thứ đó chắc chắn phải ở đây. Cô dẫn chuột nhắt bước qua những dãy hành lang dài, tiến sâu vào bên trong khuôn viên đền thờ. Và kia rồi, nằm tĩnh lặng giữa một hồ nước trong vắt, bao quanh bởi những trụ đá cẩm thạch trắng muốt, là một thanh kiếm khổng lồ bị phong ấn trong một khối băng pha lê lấp lánh. Thanh thánh kiếm huyền thoại, vũ khí dành riêng cho ngôi sao của anh hùng. Đứng trước thanh thánh kiếm huyền thoại, Belinda trầm ngâm. Theo truyền thuyết, thanh kiếm này được phong ấn bởi vị vua đầu tiên của vương quốc Xenos trong một khối băng vĩnh cửu, được gọi là ánh sáng ban phước. Để rút được nó ra, người chơi phải đạt mức tối đa 999 điểm ở cả 3 chỉ số: sức mạnh thần thánh, thể lực và ma lực. Tuy nhiên, ma lực và sức mạnh thần thánh là hai nguồn sức mạnh khác nghịch nhau, việc nâng tối đa cả hai trong thời gian giới hạn là điều bất khả thi. Vì vậy, vô số người chơi, kể cả cô, đều thất bại trong việc mở khóa kết cục anh hùng chân chính. Bọn họ đành ngậm ngùi chọn những kết cục khác như trở thành tổng giám mục, đại pháp sư hay chỉ huy hiệp sĩ hoàng gia. Nhưng giờ đây mọi chuyện đã khác, đứa trẻ đang đứng bên cạnh cô không phải là những dòng cốt vô tri, mà là một sinh mệnh thực sự. Nếu cô bắt đầu rèn luyện cho chuột nhắt ngay từ bây giờ, trước khi cốt truyện chính thức bắt đầu, liệu cô có thể giúp cậu bé đạt được kết cục anh hùng không? Belinda liếc nhìn chuột nhắt, thấy cậu bé đang say sưa liếm cây kem ốc quế, vẻ mặt vô tư lự. Cô tự hỏi, liệu Leo có thực sự muốn trở thành một anh hùng không? Khi chơi game, cô chỉ chăm cày cuốc để mở khóa kết cục tốt đẹp nhất, nhưng chưa bao giờ cô tự hỏi nam chính muốn gì. Nếu một cuộc sống bình yên, không tranh giành mới là điều mang lại hạnh phúc thực sự cho Leo, thì danh xưng anh hùng kia có ý nghĩa gì chứ? Cô dịu dàng lau mặt cho chuột nhắt, không sao cả, bất kể tương lai có ra sao, chỉ cần Leo được vui vẻ, hạnh phúc, thì đó chính là kết cục tuyệt vời nhất. Khi hai người trở về dinh thự, trời đã ngả về chiều, quản gia ra đón, cung kính thông báo rằng có một vị khách đang đợi Belinda trong phòng khách. Belinda cau mày khó hiểu, khách sao? Với cái tính nết của ác nữ Belinda, cô ta làm gì có bạn bè nào chứ? Không lẽ là người do Suben phái đến để gây rắc rối? Mở cửa phòng khách, đập vào mắt Belinda là hình ảnh một người đàn ông cao lớn, khoác trên mình bộ áo choàng đen bí ẩn. Hắn ta đeo một chiếc mặt nạ che nửa khuôn mặt, toát lên một khí chất lạnh lùng, nguy hiểm. Nghe tiếng bước chân, người đàn ông quay lại, giọng nói trầm ấm đầy từ tính vang lên, "Tiểu thư Blanche." Belinda giật mình, giọng nói này quen quá, hắn ta là ai? Trong nguyên tắc làm gì có nhân vật nào đeo mặt nạ xuất hiện ở giai đoạn này cơ chứ? Cô cảnh giác hỏi, "Ngươi là kẻ nào?" Người đàn ông khẽ cúi đầu, đôi mắt sắc lạnh sau lớp mặt nạ ghim chặt lấy cô, chậm rãi lên tiếng, "Xin lỗi vì đã giới thiệu muộn màng. Tên tôi là Allen Penadel, tôi đến đây theo lệnh của chủ nhân tôi, đại công tước Valoisen." Cái tên Valuacton vừa lọt vào tai khiến Belinda giật mình. Cô lập tức nhớ lại một phần ký ức về trò chơi, biểu tượng trên áo choàng của hắn đúng là của gia tộc đó. Trong game, có một kết cục mang tên hiệp sĩ Lam Diệp ngăn chặn trăng đỏ, bối cảnh diễn ra tại vùng đất tuyết trắng bao la ở cực bắc của đại lục. Nơi ấy có một hàng rào khổng lồ ngăn chặn lũ ma thú tràn xuống, và những người canh giữ hàng rào đó chính là gia tộc Valuacton. Dù là một gia tộc quyền lực bậc nhất vương quốc, người đời vẫn gọi người đứng đầu nơi đó là công tước ác ma. Có lời đồn rằng hắn luôn đeo mặt nạ để che giấu gương mặt biến dạng gớm ghiếc của mình. Đáng sợ hơn, 4 năm trước, hắn đã nhẫn tâm sát hại cả cha mẹ, anh em ruột, thậm chí giết cả vợ con của anh trai để cướp đoạt tước vị. Nghĩ đến những lời đồn thổi giận người ấy,
Belinda khẽ rùng mình, quả nhiên, bầu không khí xung quanh thuộc hạ của công tước ác ma cũng vô cùng áp đảo. Vị hiệp sĩ khẽ cúi đầu xin lỗi vì sự đường đột này, giải thích rằng các hiệp sĩ phương Bắc bắt buộc phải đeo mặt nạ khi ra ngoài lãnh thổ. Belinda khôi phục lại vẻ kiêu ngạo của một ác nữ, thẳng thừng tra hỏi một hiệp sĩ từ vùng đất hẻo lánh xa xôi tìm đến cô là có mục đích gì. Allen Penadel không vòng vo mà đi thẳng vào vấn đề. Hắn nói rằng chủ nhân của mình muốn có được quyền sở hữu mỏ quặng Harrington và hắn muốn đề xuất một giao kèo với cô. Mỏ quặng Harrington sao? Belinda khẽ nhấp một ngụm trà để che giấu sự ngạc nhiên. Đó chính là một trong những tài sản nằm trong danh sách của hồi môn mà cô vừa được thừa kế. Tin tức lan truyền nhanh thật đấy, cô còn chưa kịp kết hôn mà đã có kẻ nhắm vào đống tài sản này rồi. Cô đặt tách trà xuống, bảo hắn cứ đưa ra điều kiện trước, xem lời đề nghị từ một nơi xa xôi như vậy có đáng để cô bận tâm hay không. Allen thản nhiên đưa ra một đề xuất gây sốc, tôi đề xuất một cuộc hôn nhân có thời hạn với đại công tước, sau đó hai bên sẽ đồng thuận ly hôn. Belinda phun thẳng ngụm trà trong miệng ra ngoài, ho sặc sụa. Vị hiệp sĩ vẫn giữ vẻ mặt điềm nhiên giải thích tiếp, sau 1 năm kết hôn, khi cô đã an toàn thừa kế toàn bộ của hồi môn, cô chỉ cần chuyển nhượng quyền sở hữu mỏ quặng Harrington cho gia tộc Valuecton là được. Đại công tước sẽ không đòi hỏi thêm bất cứ thứ gì khác. Belinda im lặng suy tính, thành thật mà nói, đây là một lời đề nghị cực kỳ hấp dẫn. Số tài sản kết xù của cô hiện tại mang danh nghĩa của hồi môn, nghĩa là cô không thể chạm vào nó cho đến khi kết hôn. Chưa kể vương quốc còn có một đạo luật quái gở rằng của hồi môn của cô dâu sẽ trở thành tài sản chung của hai vợ chồng sau đám cưới. Đại công tước hoàn toàn có quyền chiếm 1/2 số tài sản của cô, vậy mà hắn lại chủ động đưa ra một giao kèo có lợi cho cô đến thế ư? Mục đích thực sự của hắn là gì? Cô đang đối phó với một kẻ được mệnh danh là ác ma cơ mà, liệu hắn có âm mưu đen tối nào khác không? Belinda không khỏi tò mò về con người của vị đại công tước phương Bắc này, cô khẽ hỏi hắn là người như thế nào. Vị hiệp sĩ im lặng một lát, rồi nghiêm túc đáp, đại công tước vẫn có đầy đủ chân tay. Belinda ngơ ngác nhìn hắn, cái câu trả lời vô tri gì thế này? Allen tiếp tục ba hoa bằng những thông tin vô thưởng vô phạt về vị đại công tước, nào là kỹ năng bắt tay điêu luyện, luôn kỷ luật và có trách nhiệm trong công việc. Belinda nghe mà muốn tăng xông, cô cần những thông tin thực tế hơn kìa, ví dụ như diện mạo hay thu nhập chẳng hạn. Thấy vị hiệp sĩ quá đỗi ngơ ngác, Belinda đành thở dài hỏi thẳng xem ngoại hình của đại công tước trông thế nào. Nhưng câu trả lời của Allen lại càng khiến cô cạn lời hơn nữa. Hắn nói rằng chủ nhân của hắn có mái tóc đen, đôi mắt xanh, mũi và miệng thì được định hình rất cân đối. Belinda thầm nghĩ, tên này bị lập trình sẵn như robot hay sao thế? Cô đang hỏi xem công tước có đẹp trai không cơ mà. Nhìn vẻ mặt cạn lời của Belinda, Allen ngập ngừng một lát rồi bối rối đáp, chắc là cũng đẹp trai ạ. Thấy cô vẫn im lặng, hắn lung túng giải thích thêm, chuyện này rất khó nói bằng lời, với lại chắc hẳn tiểu thư cũng đã nghe qua những lời đồn thổi về ngài ấy rồi. Tất nhiên là cô nghe rồi, đồn rằng hắn là một tên bạo chúa tàn bạo vô song. Belinda khoanh tay, do hỏi xem có phải hắn định nói mấy câu xến sẩm dập khuôn như mọi chuyện chỉ là hiểu lầm, rằng công tước thực chất là một quý ông hoàn hảo, tuy lạnh lùng với cả thế giới nhưng lại dịu dàng với người phụ nữ của mình hay không. Thế nhưng Allen lại thẳng thừng dập tắt ảo tưởng của cô bằng một câu ngắn gọn, mọi lời đồn đều là sự thật. Nghe thấy thế, Belinda không thèm đắn đo thêm một giây nào nữa. Cô lập tức đứng phắt dậy, lớn tiếng từ chối lời đề nghị kết hôn, đồng thời cảnh cáo Allen từ nay về sau tuyệt đối đừng bao giờ đi làm mai mối cho người khác nữa. Cô nhanh chóng gọi quản gia vào để tiễn khách, không muốn tiếp tục dây dưa với kẻ điên này. Dù giao kèo thất bại, nhưng cuộc trò chuyện vừa rồi lại gợi ý cho cô một ý tưởng kiếm tiền tuyệt vời. Cô hoàn toàn có thể chủ động đề xuất giao kèo tương tự với những quý tộc khác để xem ai là kẻ chịu chi nhất. Đang mải mê với kế hoạch làm giàu, Belinda bỗng giật mình khi nghe tiếng bước chân sải bước áp sát phía sau. Chưa kịp quay đầu lại, cô đã bị một bóng đen cao lớn bao trùm lấy. Allen đã đứng ngay sát sau lưng cô từ lúc nào. Nội tâm Belinda gào thét vì hoảng sợ, chưa kịp định thần, bàn tay đeo găng đen của Allen đã khẽ nâng cằm cô lên, trầm giọng hỏi, tiểu thư lấy chiếc vòng cổ này ở đâu thế? Belinda hoảng loạn, dùng chiếc quạt xếp gạt mạnh tay hắn ra, ngươi đang làm cái trò gì thế? Allen lập tức nói xin lỗi, tim Belinda đập liên hồi vì sợ hãi, cô cứ tưởng hắn định ra tay sát hại cô vì dám từ chối lời cầu hôn của chủ nhân hắn chứ. Tại sao ngươi lại để ý đến chiếc vòng cổ của ta? Allen thản nhiên đáp, ta chỉ là thích thiết kế của nó mà thôi. Khi Allen ngỏ ý muốn mua lại chiếc vòng, Belinda thẳng thừng từ chối và đuổi hắn đi ngay lập tức. Allen không nài nỉ thêm mà thông báo, tôi sẽ lưu lại thủ đô một thời gian, nếu tiểu thư thay đổi ý định thì có thể liên lạc với tôi tại biệt thự của gia tộc Valuecton. Không lâu sau, Belinda đứng trước tòa biệt thự phụ nơi cô sẽ chuyển đến ở. Nhìn bên ngoài có vẻ cổ kính và hơi u ám, nhưng khi bước qua cánh cửa lớn, không gian xa hoa, tráng lệ bên trong khiến cô thầm cảm thán. Quả nhiên, việc trút giận lên đầu tên hầu cận tồi tệ Thomas lúc trước là hoàn toàn xứng đáng. Thế nhưng, Belinda chợt nhận ra cậu bé chuột nhắt vẫn đang đứng thập thò ngoài cửa, không dám bước vào. Cô khẽ cất tiếng gọi, chuột nhắt, ngươi làm gì ngoài đó thế? Sao không chịu vào đây? Cậu nhóc rụt rè, hai ngón tay bấu chặt vào nhau, lắp bắp đáp, con xin lỗi. Chỉ là mọi người đều nói ở đây có thứ gì đó hay xuất hiện lắm ạ. Thứ gì xuất hiện cơ? Cậu run rẩy đáp,
Là ma ạ. Belinda khẽ một tiếng rồi suy nghĩ. Trong một thế giới đầy rẫy ma thú và ma lực, việc có ma quỷ cũng là điều dễ hiểu. Thấy cậu bé sợ hãi, cô quyết định tiến lại gần cửa sổ để kéo rèm lên cho bớt u ám. Nhưng khoảnh khắc tấm rèm vừa mở ra, cô cũng phải đứng hình mất vài giây. Bên ngoài cửa sổ, một nghĩa trang u tịch với những ngôi mộ đá hiện lên rõ mồn một dưới ánh chiều tà. Chuột nhắt che mắt lại, khẽ run lên hỏi cô tại sao cạnh biệt thự lại có một nghĩa trang lớn đến vậy. Belinda nhìn khung cảnh âm u ngoài cửa sổ, thầm nghĩ, chuyện kể rằng ngày xưa, gia tộc Blanche từng có thời kỳ nghèo rớt mồng tơi, nghèo đến mức họ phải bán đi toàn bộ lãnh thổ, thậm chí không có đất để chôn cất người thân nên đành đào vườn sau của dinh thự lên để làm mộ. Cho đến khi một vị tổ tiên có đầu óc kinh doanh thiên tài xuất hiện, vực dậy cả gia tộc và tích lũy được khối tài sản khổng lồ như ngày nay. Họ mua lại toàn bộ đất đai xung quanh và xây dựng tòa nhà chính, còn nơi đây nghiễm nhiên trở thành biệt thự phụ và nghĩa trang tổ tiên. Mặc dù có tầm nhìn hướng nghĩa trang hơi rùng rợn, nhưng Belinda lại thấy rất hài lòng. Sống ở đây vừa tự do, vừa không bị ai nhòm ngó, cô có thể thoải mái nuôi dưỡng Leo mà không sợ bất kỳ lời đàm tiếu nào. Nghĩ vậy, cô quay lại thúc giục cậu bé, đừng đứng đó ngẩn người ra nữa, đi theo ta, chuột nhắt. Hai người đi lên lầu, Belinda dừng bước trước một cánh cửa lớn chạm trổ tinh xảo. Đến nơi rồi, từ hôm nay, đây sẽ là phòng biệt giam của ngươi. Nghe đến hai từ biệt giam, tim chuột nhắt thắt lại. Cậu bé lo sợ nghĩ đến căn phòng kho chứa tối tăm, chật hẹp ở cô nhi viện, lại nghe nói nơi này còn có ma, cậu nhắm nghiền mắt cầu nguyện, thầm hy vọng sẽ không có bóng ma nào xuất hiện. Cánh cửa từ từ mở ra, chuột nhắt hé mắt nhìn, rồi hoàn toàn đứng hình. Trước mắt cậu không phải là một căn phòng tối tăm, mà là một thiên đường lộng lẫy ngập tràn ánh sáng. Căn phòng rộng lớn với chiếc giường êm ái, đầy ắp những món đồ chơi gấu bông, thỏ bông đáng yêu và nội thất sang trọng. Cậu bé ngơ ngác nghĩ, đây thực sự là phòng biệt giam sao? Trông nó giống hệt căn phòng mơ ước mà những đứa trẻ khác từng kể. Cậu nhóc rụt rè, bối rối đan hai tay vào nhau, tiểu thư Belinda, có khi nào người mở nhầm phòng rồi không ạ? Belinda nheo mắt nhìn cậu bé, giọng điệu hờ hững, ngươi đang dám chê bai căn phòng ta chuẩn bị đấy à? Không, tuyệt đối không phải ạ, chỉ là con thấy mọi chuyện không giống thật chút nào. Cô nhìn cậu bé một lúc rồi quay đi, ta mệt rồi, từ giờ đến hết ngày, ngươi muốn làm gì thì làm. Chuột nhắt đứng giữa căn phòng rộng lớn, lẩm nhẩm tự hỏi liệu mình có thực sự được phép ở lại đây hay không. Cậu bé rón rén tiến lại gần chiếc giường, khẽ chạm ngón tay vào tấm đệm. Ôi, nó mềm mại và êm ái quá. Cậu lấy hết can đảm, nhảy phốc lên giường rồi lăn lộn một cách đầy phấn khích. Cậu bé khúc khích cười, cảm thấy hạnh phúc ngập tràn. Nhưng rồi cậu vội vàng ngồi bật dậy, tự nhắc nhở bản thân đây là đồ đạc đắt tiền của tiểu thư, tuyệt đối không được làm bừa bãi. Ở cô nhi viện, mọi người luôn ngủ chung trong một căn phòng lớn, chen chúc và ồn ào. Thế nên đêm nay, khi được nằm một mình trên chiếc giường rộng lớn và êm ái, chuột nhắt bỗng thấy có chút trống trải và lạ lẫm. Cậu nhóc trằn trọc không ngủ được, khẽ mở cửa bước ra hành lang sâu thẳm, đi theo ánh sáng hắt ra từ khe cửa phòng Belinda. Cậu tò mò ghé mắt nhìn vào bên trong. Dưới ánh đèn lung linh, Belinda đang ngồi tựa lưng vào gối đọc sách, nhìn bóng dáng yêu kiều ấy, chuột nhắt cứ ngỡ mình đang mơ. Đúng lúc cậu định quay đi, Belinda đã phát hiện ra sự hiện diện của cậu. Cô khẽ ngoảnh lại, chủ nhân còn chưa đi ngủ, một người hầu hạ đẳng sao lại dám đi ngủ trước thế hả? Nói rồi, cô đưa cho cậu một ly sữa ấm, nhưng cái miệng tự động phun ra những lời cộc cằn. Ly sữa này nóng đến mức có thể làm bỏng lưỡi ngươi đấy, mau đổ nó vào miệng đi. Thấy cậu nhóc đã uống sữa, Belinda vừa hắng giọng, lạnh lùng ra lệnh, chuột nhắt, ta sẽ cho ngươi cơ hội được thưởng thức giọng đọc thanh lịch của ta. Giờ thì nằm xuống nghe cho kỹ đây. Vâng ạ. Chuột nhắt nhanh nhảu vâng lời, nằm sấp trên đống gối êm ái cạnh Belinda. Cô giở cuốn sách ra, bắt đầu cất giọng đọc một câu chuyện cổ tích. Ngày xưa, ở một vương quốc nọ, có một nàng công chúa bị trúng một lời nguyền ma thuật hắc ám. Đó là một lời nguyền vô cùng đáng sợ, khiến nàng luôn phải nói ra những lời hoàn toàn trái ngược với tâm tư của mình. Công chúa yêu thương tất cả mọi người, nhưng thốt ra từ miệng nàng lại chỉ có những lời lẽ lạnh lùng như băng tuyết. Khi nàng nghĩ người khác thật tuyệt vời, lời nói ra lại thành ngươi thật lỗi thời. Khi nàng muốn nói cảm ơn, miệng nàng lại thốt lên sao ngươi dám đưa thứ rác rưởi này cho ta. Và khoảnh khắc đau đớn nhất là khi nàng lấy hết can đảm để bày tỏ lòng mình với chàng hoàng tử mà nàng thầm thương trộm nhớ bấy lâu nay. Nàng muốn nói yêu chàng, nhưng lời thốt ra lại là ta ghét ngươi nhất trên đời này. Sự thật là đêm nào công chúa cũng nhớ về hoàng tử, vừa thêu khăn tay vừa lo lắng cho chàng đến mức không ăn nổi một hạt cơm khi nghe tin chàng đổ bệnh. Thế nhưng tất cả mọi người, kể cả hoàng tử, đều chỉ tin vào những lời lẽ cay độc mà họ nghe thấy. Họ bắt đầu xa lánh công chúa, và cuối cùng, công chúa không thể nói thêm điều gì nữa, bởi vì trên đời này chẳng có một ai chịu thấu hiểu và xoa dịu trái tim mong manh của nàng. Giọng đọc của Belinda nhỏ dần rồi tắt hẳn, nhìn góc nghiêng dịu dàng của cô dưới ánh đèn, chuột nhắt thầm nghĩ, câu chuyện này nghe sao giống hệt câu chuyện của tiểu thư Belinda vậy. Mọi người ngoài kia đều đồn đại cô là một ác nữ tàn bạo và độc ác, thế nhưng tiểu thư Belinda mà cậu nhìn thấy lại hoàn toàn khác. Dù cô có vẻ rất đáng sợ, nhưng bàn tay cô khi xoa đầu cậu lại ấm áp vô cùng. Đó là vì bọn họ không hề biết con người thật của tiểu thư. Trên thế giới này, chỉ có mình cậu biết, chỉ một mình cậu thấu hiểu điều đó. Chuột nhắt khẽ mỉm cười,
mí mắt nặng trĩu rồi từ từ thiếp đi bên cạnh Belinda. Cậu tự hứa với lòng mình, từ nay về sau, cậu nhất định sẽ luôn ở bên cạnh, bảo vệ và trung thành với tiểu thư Belinda bằng cả sinh mạng này. Trong phòng làm việc, Suben đang thỏa mãn trước tước vị vừa có được, nhưng hắn vẫn không giấu nổi sự căm phẫn trong ánh mắt. Mọi chuyện đều hoàn hảo đúng như hắn mong muốn, ngoại trừ việc con mụ ngu ngốc mang dòng máu quý tộc kia đã nẫng tay trên đống vàng của hắn. Tên cận vệ đưa cho hắn một bức thư, nhận lấy phong thư, Suben nhanh chóng vạch ra một kế hoạch mới. Khi tước vị đã được xác nhận, họ cần bàn chuyện làm ăn với hoàng gia, hắn sẽ hỏi xem thái tử có hứng thú với dự án phúc lợi xã hội hay không. Bởi vì nếu có một lượng tiền khổng lồ sắp được trả về cho xã hội từ di chúc của Belinda, chắc chắn thái tử sẽ đặc biệt chú ý. Tên cận vệ trầm trồ khen ngợi đó là một quyết định vô cùng sáng suốt. Suben đứng dậy, nhìn ra cửa sổ u tối, hắn oán hận người cha đã khuất ngay cả khi chết vẫn tìm cách cản đường hắn. Đối với hắn, người cha giờ chỉ là một cái xác vô hồn dưới nấm mồ, và hắn tuyệt đối sẽ không để mọi chuyện diễn ra theo đúng di chúc của ông. Cùng lúc đó, trong bồn tắm đầy bọt mịn, Belinda bỗng dùng mình ớn lạnh. Cô lẩm bẩm đầy khó chịu, chắc chắn là cái tên Suben kia lại đang nói xấu sau lưng cô rồi. Từ góc nhìn của Belinda, tựa game này chẳng khác nào một trò chơi sinh tồn tàn khốc. Dù may mắn sở hữu 100.000 vàng cùng số của hồi môn khổng lồ, cô vẫn không khỏi lo sợ. Trong nguyên tắc, Belinda rốt cuộc vẫn phải chết, dù có cẩn thận đến mấy thì cô cũng không thể biết trước khi nào mình sẽ bị đâm sau lưng. Giá như mình có thêm vài mạng dự phòng để bảo vệ bản thân như trong game thì tốt biết mấy. Ý nghĩ đó vừa lóe lên, Belinda bỗng reo lên, phải rồi, sao cô không nghĩ ra sớm hơn chứ? Cô lập tức hô lớn, cửa hàng vật phẩm, nhưng bảng hệ thống lại hiện lên cảnh báo đỏ chót, từ chối quyền truy cập vì cô hiện tại chỉ là người giám hộ tạm thời. Nhưng không phải là không còn cách nào khác, nhìn những bộ trang phục treo trong phòng, Belinda sực nhớ ra một chi tiết trong game. Những bộ quần áo của Leo vốn được ghi là tác phẩm của phu nhân Olen. Trước đây cô chỉ nghĩ đó là thiết lập của game, nhưng ở thế giới này, người đó hoàn toàn có thật, vậy thì những vật phẩm trả phí khác chắc chắn cũng đang tồn tại ở một nơi nào đó. Trong số các vật phẩm đặc biệt, thứ duy nhất cô thực sự cần lúc này là một lọ thuốc hồi phục cao cấp. Thứ thuốc thần kỳ có thể cứu sống một người cận kề cái chết, thậm chí mọc lại các bộ phận cơ thể bị mất giống như đuôi thằn lằn. Đó là kiệt tác hiếm có của pháp sư Vivian, một vật phẩm sinh mệnh tối quan trọng của người chơi trong game. Nếu sở hữu được nó, cô có thể bảo toàn mạng sống trong mọi tình huống nguy hiểm. Theo mô tả của vật phẩm, người chế tạo ra nó là một pháp sư tên Vivian. Nếu cô nhớ không nhầm, cô ta đang ở chính nơi đó. Điểm đến của Belinda là một ngôi đền thờ uy nghiêm, nơi dòng người đang xếp hàng dài để nhận nước thánh từ các linh mục. Belinda thầm nhủ, theo cốt truyện của game, nhiệm vụ tìm kiếm này giống như một cuộc chiến ủy thác đầy rắc rối. Liệu cô có thể tìm thấy cô ta ở giữa nơi đông đúc này không? Đúng lúc đó, một bóng người mặc áo choàng sẫm màu thu hút sự chú ý của cô. Đó là một cô gái đang ra sức nài nỉ vị linh mục, hỏi xem liệu còn chút bánh mì thừa nào không vì buổi phát thức ăn đã kết thúc. Vị linh mục ái ngại lắc đầu từ chối. Nhìn dáng vẻ của người kia, Belinda thầm đánh giá cô ta vô cùng khả nghi. Không chần chừ, cô cất giọng kiêu kỳ, "Này, cái đồ sâu bọ thấp kém kia." Cô gái tóc cam đeo kính tròn giật nảy mình, "Tôi sao? Đúng vậy, chính là ngươi. Dạo này các pháp sư thảm hại đến mức phải đi xin ăn ở đền thờ mà không có chút tự trọng nào thế à?" Vị linh mục đứng cạnh nghe thế liền sửng sốt hỏi lại xem cô gái này có phải là một pháp sư hay không. Cô gái lập tức hốt hoảng phủ nhận. Belinda thầm nhủ, theo thiết lập của game, các pháp sư và linh mục vốn không ưa gì nhau. Quả nhiên, vị linh mục lập tức lạnh nhạt đuổi khéo cô gái đi. Cô gái lủi thủi quay lưng bước đi, bả vai rũ xuống đầy mệt mỏi, hôm nay lại phải uống nước lã để lấp đầy cái bụng đói nữa rồi. Belinda cất tiếng gọi giật lại, "Này, ta vẫn chưa nói chuyện xong đâu." Cô gái quay đầu lại, đôi mắt rơm rớm nước mắt đầy đáng thương. Nhìn biểu cảm đó, Belinda biết thừa cô ta đã bị bỏ đói từ rất lâu rồi. Cô phe phẩy chiếc quạt, đề xuất, thay vì đi cầu xin sự thương hại từ thần linh, sao ngươi không thử cầu xin ta xem? Cô gái bối rối xua tay từ chối lòng tốt của một người xa lạ mới gặp lần đầu. Nhưng Belinda đâu dễ dàng bỏ cuộc, cô bắt đầu tung ra những món ăn đầy hấp dẫn, nói cho ta nghe ngươi muốn ăn gì nào. Một đĩa salad rau củ tươi mát, hay một bát súp cà chua hầm ấm áp, hoặc là một phần bít tết thượng hạng mọng nước thì sao? Từ khóa thịt bò vừa lọt vào tai, cô gái tóc cam lập tức đứng hình. Cô ấy lập tức nhào tới nắm tay cô gào lên, cô vừa nói thịt bò phải không? Chỉ một lát sau, tại nhà hàng sang trọng, cô gái tóc cam đang nhai ngấu nghiến miếng bít tết một cách ngon lành. Nhìn dáng vẻ ăn uống như hổ đói của cô ta, Belinda thầm cảm thán. Trong ngoài đời thì như một loài động vật ăn cỏ hiền lành, vậy mà khi ăn lại chẳng khác nào loài ăn thịt. Nếu cô gái này mà được sinh ra ở thế giới cũ của cô, chắc chắn cô ta đã trở thành một ngôi sao mukbang nổi tiếng rồi. Nhìn mái tóc màu cam rực rỡ của cô ấy, Belinda bỗng nhớ lại cốt truyện trong game. Pháp sư Vivian có mái tóc màu cam, trong game, cô ấy chỉ xuất hiện dưới dạng một linh hồn oán hận xám xịt không còn màu sắc. Nhiệm vụ liên quan đến cô ấy có tên là tiếc nuối cuối cùng của thiên tài pháp sư bất hạnh, nội dung là hoàn thành di nguyện của cô gái đã chết đói ngay tại đền thờ. Trong nguyên tắc, người chơi tuyệt đối không thể gặp được Vivian khi cô ấy còn sống, vì vậy, đây chính là cơ hội duy nhất.
Nếu cô cứu sống Vivian lúc này, cô sẽ có cơ hội nhận được vật phẩm hồi phục huyền thoại, tương đương với việc có thêm một mạng dự phòng để bảo vệ bản thân. Đợi cho Vivian ăn uống no nê, Belinda mới lạnh nhạt cất giọng, "Này, tóc cam." "Vâng, có chuyện gì thế ạ? Ngươi đã bao giờ nghe đến những cái tên như hải đăng của sao băng hay tổ của loài chim di cư đôi chưa?" Nụ cười trên môi Vivian lập tức đông cứng lại. Belinda thầm nhủ, đó chính là tên của những công cụ ma pháp đang cực kỳ thịnh hành ở các khu mua sắm xa xỉ hiện nay. Trên danh nghĩa, chúng được biết đến là phát minh của pháp sư Bruno, nhưng thực chất người tạo ra chúng chính là người đang ngồi trước mặt cô đây. Vivian lắp bắp chối bay chối biến, gương mặt toát mồ hôi hột vì lo sợ bị lộ thân phận. Nhìn biểu cảm chột dạ của cô ta, Belinda lập tức gọi bồi bàn lại, ra lệnh dọn sạch bàn ăn và gửi hóa đơn bữa ăn này sang cho cô gái tóc cam tự thanh toán. Vivian hoảng loạn tột độ, rõ ràng lúc nãy cô nói sẽ bao cơ mà, tôi thậm chí còn chưa ăn xong nữa. Belinda khẽ cười đầy nham hiểm, ngươi vẫn định giả vờ không hiểu sao? Vị sư phụ của Vivian, pháp sư Bruno, sau này sẽ công bố phát minh suối nguồn vạn vật và được tung hô là người sáng tạo ra muôn loài. Thế nhưng, sự thật là tất cả các công cụ ma pháp mang tên hắn đều do một tay Vivian chế tạo. Nếu bảng mô tả vật phẩm trong game không ghi dòng chữ kiệt tác của Vivian, cô cũng không cách nào biết được bí mật này. Thấy Belinda ra lệnh dọn bàn ăn, Vivian hốt hoảng nài nỉ xin cô dừng tay. Đúng là tôi đã làm ra chúng, nhưng vì chúng được chế tạo bằng công cụ của sư phụ, nên về mặt pháp lý, chúng thực sự thuộc về ông ấy. Belinda nhớn mày, lạnh lùng vặn hỏi, thế sao? Vậy ngươi hãy đi nói với người đầu bếp làm ra đĩa bít tết này rằng, đây không phải do tay nghề của ông đâu, là vì thịt bò ngon nên món ăn mới ngon đấy. Vivian câm nín, cúi gằm mặt buồn bã. Cô ấy thút thít giải thích rằng mọi thứ nghiên cứu đều quá đắt đỏ, bản thân lại là một thường dân nghèo khó nên không thể mua nổi các thiết bị ma pháp. Vì vậy, để đổi lấy cơ hội nghiên cứu dưới trướng sư phụ, cô ấy đã tự tay giao nộp toàn bộ bản quyền phát minh và quyền phân phối cho hắn. Belinda sừng sốt hét lên, cái gì cơ? Hóa ra có một góc khuất đê tiện như vậy phía sau sao? Tên sư phụ đó rõ ràng là một kẻ rác rưởi, lợi dụng sức lao động của học trò một cách trắng trợn. Belinda lập tức đập tay xuống bàn, dõng dạc đề nghị, ta sẽ chiêu mộ ngươi, hiện tại hắn đang trả cho ngươi bao nhiêu tiền? Vivian rụt rè xua tay, là người học việc, tôi không có lương đâu ạ, tôi chỉ được bao ăn bao ở thôi. Một pháp sư được bao ăn bao ở, vậy tại sao lại phải đi xin ăn ở đền thờ? Là vì tôi ăn nhiều quá ạ. Belinda thở dài ngao ngán. Quá rõ ràng rồi, tên sư phụ kia đã bóc lột sức lao động của cô ấy mà không trả một xu, cướp hết công trạng, rồi cuối cùng bỏ mặc cô ấy chết đói. Nhưng Vivian vẫn ngây thơ nghĩ rằng mình chỉ cần được nghiên cứu là hạnh phúc rồi, vì vậy sẽ không bao giờ phản bội sư phụ. Belinda hiểu rằng một thường dân như Vivian không còn lựa chọn nào khác ngoài việc bám víu vào sư phụ để sinh tồn. Nhưng cô không thể trơ mắt nhìn cô ấy bước vào vết xe đổ dẫn đến cái chết như trong game được. Belinda đặt một tờ giấy lên bàn, khẽ nói, được rồi, nếu đó là mong muốn của ngươi thì ta sẽ không cản, nhưng khi nào rảnh, hãy ghé qua chỗ này. Nếu sau này ngươi muốn thay đổi người nắm giữ xiềng xích của mình, hãy đến tìm Belinda Blanche của gia tộc Blanche. Ta khác với tên sư phụ rác rưởi của ngươi, ta chỉ tử tế với những kẻ có năng lực và biết vâng lời. Trở về biệt thự phụ, Belinda nhìn cậu bé chuột nhắt đang đứng nghiêm chỉnh trước mặt, chuột nhắt nhỏ, hôm nay ta sẽ giao cho ngươi một công việc. Đây là một nhiệm vụ đặc biệt mà chỉ có người hầu của ta mới có thể làm được. Nghe đến hai từ nhiệm vụ, đôi mắt chuột nhắt sáng rực lên đầy phấn khích. Vâng, con làm được ạ, con nhất định sẽ hoàn thành thật tốt. Belinda khẽ cười, nhận ra dạo này cậu nhóc đã lanh lợi hơn hẳn khi trả lời cô. Cô đưa cho cậu một đồ vật làm bằng lông công vô cùng lộng lẫy và đắt tiền. Chuột nhắt ngơ ngác đón lấy, cái này là chổi phủi bụi ạ. Không phải. Belinda ra lệnh, bây giờ, hãy ngồi vào bàn đi. Belinda ngồi đối diện chuột nhắt bên chiếc bàn gỗ, dõng dạc tuyên bố, từ hôm nay ta sẽ dạy ngươi học chữ. Chuột nhắt tròn mắt kinh ngạc, Belinda cầm chiếc bút lông vũ lên viết lách vài đường bay bổng. Trước tiên, hãy nhìn vào nét chữ thanh lịch của ta. Nhìn dòng chữ tên mình mềm mại hiện ra trên giấy, chuột nhắt không giấu nổi sự ngưỡng mộ, khẽ thốt lên trầm trồ. Belinda đưa bút cho cậu nhóc, ra lệnh cho cậu viết theo. Chuột nhắt cẩn thận nắn nót từng nét viết của mình. Belinda đứng bên cạnh quan sát, thầm đánh giá, cậu nhóc còn chẳng biết chữ đầu tiên mình viết chính là tên của bản thân. Thế nhưng nét chữ lại rất gọn gàng và ngay ngắn. Quả nhiên, Leo của cô chính là một thiên tài. Đúng lúc đó, bảng hệ thống sáng lên thông báo chuột nhắt đã học được những chữ cái đầu tiên, đạt kỹ năng viết chữ thanh lịch cấp 1 và tăng thêm một điểm trí tuệ. Belinda thầm đắc ý trước khởi đầu vô cùng thuận lợi này. Cô nghiêm giọng ra điều kiện, từ giờ trở đi, mỗi ngày ngươi phải học thuộc 3 từ và cứ mỗi tuần sẽ có một bài kiểm tra. Nếu ngươi thi trượt, ta sẽ cắt đầu cho ngươi giống như lần trước đấy. Chuột nhắt đỏ bừng mặt vì xấu hổ, bối rối chắp hai tay cầu xin cô hãy quên chuyện đáng xấu hổ đó đi. Mấy ngày sau, buổi học kết thúc, Belinda gấp sách lại, dịu dàng bảo hôm nay học thế là đủ rồi và cho phép cậu nhóc tự do đi chơi. Chuột nhắt hăng hái vâng lời rồi lập tức co giò chạy đi lấy khăn lau sàn. Nhìn cậu bé vừa lau nhà vừa vui vẻ hát ca, bảng hệ thống lại báo chỉ số stress của cậu giảm xuống. Belinda chỉ biết cạn lời lắc đầu. Lau dọn nhà cửa mà cũng vui vẻ đến thế sao? Nhưng thôi, stress của nhóc giảm thì cô cũng yên lòng.
Belinda mở bảng trạng thái của chuột nhắt ra kiểm tra, các chỉ số trí tuệ và sức mạnh thần thánh đều đã tăng nhẹ lên một chút. Cô biết bấy nhiêu chỉ đủ để cậu bé học chữ chứ chưa thể giúp cậu đột phá mạnh mẽ. Hôm đó khi nhìn thanh thánh kiếm huyền thoại, Belinda đã trầm ngâm suy nghĩ hồi lâu, cuối cùng thì cô vẫn chưa thể hỏi Leo về ước mơ tương lai của cậu bé. Cô hiểu rõ hơn ai hết, ước mơ của một đứa trẻ mồ côi không có người lớn bên cạnh nương tựa sẽ mỏng manh và dễ vỡ đến nhường nào. Đối với Leo, chỉ riêng việc mơ ước thôi cũng đã đòi hỏi một sự dũng cảm phi thường. Vì vậy, việc đầu tiên cô cần làm là giúp cậu mở rộng thế giới quan của mình, từng chút một, để cậu có thể tự do lựa chọn tương lai. Đến một ngày, khi Leo biết tự ước mơ, cô muốn cậu có đủ sức mạnh để biến ước mơ đó thành sự thật. Để đạt được mục tiêu đó, cô cần phải nâng cả ba chỉ số cốt lõi là thể lực, sức mạnh thần thánh và ma lực của cậu lên mức 100. Ngoài thể lực, hai chỉ số còn lại chắc chắn sẽ cần đến sự giúp đỡ. Sẽ thật hoàn hảo nếu Vivian chịu nhận dạy ma pháp cho cậu bé, nhưng hiện tại vẫn chưa thấy tăm hơi cô ấy đâu. Không thể ngồi chờ chết được, cô sẽ phải tự mình đến tháp pháp sư một chuyến. Trước mắt, cô quyết định tự mình đi tìm tài liệu học tập mới phù hợp cho Leo. Belinda rảo bước đến thư viện của gia tộc, lướt qua những kệ sách cao ngất ngưởng để tìm kiếm một cuốn sách thú vị. Ánh mắt cô dừng lại trên một cuốn sách có bìa da cũ kỹ mang tên những nhân vật vĩ đại đã làm rạng danh lịch sử vương quốc. Thế nhưng ngay khi nhìn vào nội dung bên trong, cô bỗng kinh ngạc thốt lên, hóa ra trên thế giới này thực sự tồn tại những ghi chép như thế này. Có những người sinh ra đã mang những năng lực vô cùng hiếm có, họ cảm nhận thế giới khác biệt hoàn toàn với người thường và thay đổi mọi thứ theo cách riêng của mình. Ví dụ điển hình nhất chính là Ophelia, cô ấy sở hữu năng lực mang tên người nuôi dưỡng. Bất kỳ sinh vật nào được Ophelia chăm sóc bằng tình yêu thương và sự dịu dàng, dù là cây cỏ hay động vật, đều sẽ phát triển một cách khỏe mạnh và đặc biệt đến kinh ngạc. Đột nhiên, Belinda dừng mắt trước một trang sách, cô ngơ ngác khi thấy biểu tượng của gia tộc Blanche cũng xuất hiện ở đây, chẳng lẽ trong gia tộc này cũng từng có người sở hữu dị năng. Cuốn sách viết, thứ tồn tại nhưng vô hình trước mắt người thường, thứ không hiểu ngôn ngữ loài người, thứ không có lý trí, nếu có thể thống trị tất cả những thứ đó, chính là năng lực xứng đáng với vương vị. Belinda trầm trồ cảm thán, nghe tuy chẳng hiểu gì nhưng lại vô cùng ngầu. Thế nhưng, cô tự nhủ đó chỉ là giấc mơ xa vời đối với cô mà thôi, dị năng thường được di truyền qua huyết thống và thức tỉnh từ khi còn nhỏ. Nếu ác nữ Belinda thực sự có thứ năng lực đó, chắc chắn cả vương quốc đã sớm biết từ lâu rồi. Belinda đóng cuốn sách lại, khẽ nhìn ra ngoài cửa sổ, trời bắt đầu mưa tầm tã, có vẻ như sẽ mưa cả đêm. Phải nên nhanh chóng quay về phòng để dỗ Leo đi ngủ thôi. Thế nhưng, khi vừa bước ra hành lang tối tăm, Belinda bỗng phát hiện một bóng đen đang đứng sừng sững ở đằng xa. Cô nhíu mày tự hỏi đó là ai, rõ ràng cô đã ra lệnh cho người hầu không được phép lên tầng 2 nếu không có sự cho phép của cô rồi mà. Một tia chớp sáng lòa xé toạc bầu trời đêm, chiếu sáng gương mặt của kẻ đột nhập. "Chào em, Ben." Belinda giật bắn mình. "Suben." Suben chậm rãi sải bước về phía cô, trên tay hắn cầm xấp thư dày cộm. Hắn đung đưa những phong thư, nói rằng đã nhận được rất nhiều phản hồi từ những bức thư cầu hôn mà cô gửi đi, thậm chí trong đó còn có cả kế hoạch phân chia tài sản chi tiết trong trường hợp ly hôn. Hắn chép miệng cười nhạt, "Em đã dò la khá nhiều nơi rồi đấy, một nước đi khá thông minh đấy, hoàn toàn không giống em chút nào. Nhưng Ben à, em thực sự nghĩ chỉ bấy nhiêu thôi là em đã an toàn rồi sao?" Một cảm giác lạnh sống lưng đột ngột ập đến, Belinda run lên bần bật. Cô hoảng sợ nhận ra cơ thể mình bỗng chốc cứng đờ, không thể di chuyển nổi dù chỉ một bước, phải bình tĩnh lại, phải đối phó với hắn thật tỉnh táo nào. Belinda hít một hơi thật sâu, gằn giọng đuổi khách, "Ngươi cũng to gan thật đấy, ta không nhớ mình đã cho phép ngươi tự tiện bước chân vào lãnh địa của ta mà." Suben chỉ mỉm cười đầy gian xảo, rồi thản nhiên đổi chủ đề, "Hôm nay không thấy đứa nhóc mà dạo này em cưng chiều đâu nhỉ? Xem ra em thực sự rất thích nó đúng không?" Belinda khựng lại, trong lòng dấy lên một nỗi bất an tột cùng. Suben tiến lại gần hơn, cất giọng đầy ẩn ý, "Ta nghe nói em chăm bẵm nó rất chu đáo, từ ăn uống đến quần áo." "Belinda à, chắc chắn em không quên đấy chứ, chính ta là người đã tự tay lựa chọn đứa trẻ đó và gửi nó đến cho em mà. Ai biết được tương lai của nó sẽ ra sao cơ chứ, cũng giống như những hầu gái trước đây của em, thằng nhãi mồ côi đó rất có thể đang báo cáo lại toàn bộ hành tung của em cho ta thôi." Hắn tiếp tục tung ra những đòn tâm lý, "Cứ cho là đứa trẻ đó thực sự trung thành với em đi. Nhưng còn người đàn ông em định kết hôn thì sao? Chỉ cần em chết sau khi nhận được thừa kế, toàn bộ tài sản sẽ thuộc về gia đình chồng. Em có chắc chắn tên chồng đó sẽ đứng về phía em không?" Suben ghé sát mặt vào cô, ánh mắt sắc lạnh, "Em cần phải học cách nghi ngờ người khác đi. Em thật là ngu ngốc, đã trải qua ngần ấy chuyện rồi mà em vẫn dễ dàng tin tưởng người ta sao?" Nhìn gương mặt ác quỷ của hắn ở cự ly gần, lồng ngực Belinda thắt lại. Cô bỗng nhận ra bấy lâu nay mình đã nhầm lẫn về một điều, sự run rẩy này không phải đến từ sự căm ghét hay giận dữ, đó là nỗi sợ hãi. Suben thô bạo vươn tay bóp chặt lấy mặt cô, "Hôm nay em im lặng một cách bất thường đấy, run rẩy đến mức không nói nên lời rồi sao?" Hóa ra đây chính là lý do thực sự khiến Belinda trong nguyên tắc luôn hành hạ Leo dã man đến vậy. Và đó cũng là lý do cô ta thà chết chứ nhất quyết không chịu kết hôn dù sở hữu khối tài sản khổng lồ. Cô ta không thể tin tưởng bất kỳ ai trên cuộc đời này, không một ai cả.
Ngay cả những lời nguyền rủa cay độc mà cô ta điên cuồng hét vào mặt Suben mỗi khi đối mặt, thực chất chỉ là một sự ngụy trang, một đòn tự vệ yếu ớt để che giấu đi sự sợ hãi tột cùng trong lòng. Cô ta thực sự đã sống trong một địa ngục cô độc và hoảng loạn. Nhưng đó là nỗi sợ của Belinda Blanche trong nguyên tắc, còn cô của hiện tại thì hoàn toàn khác. Cô lấy đà và tung một cú đá sấm sét thẳng vào chỗ hiểm của Suben. Cú đá hiểm hóc khiến Suben trợn mắt, khuôn mặt tái mét vì đau đớn dữ dội. Không để hắn kịp định thần, Belinda vớ lấy cuốn sách dày cộp, nặng trịch trên tay, dồn hết sức lực đập thẳng vào đầu tên khốn kiếp trước mặt. Cô vừa đập liên tiếp vừa nghiến răng, nỗi sợ hãi này là của Belinda, chứ không phải của ta. Cú đánh mạnh đến mức Suben ngã nhào xuống sàn, ôm đầu rên rỉ đau đớn. Belinda thở hổn hển, ánh mắt rực lửa nhìn kẻ bại trận dưới chân. Cứ giao mọi chuyện lại cho tôi, Belinda. Suben quỳ rạp dưới sàn, gục đầu đau đớn, vừa ôm vết thương rỉ máu trên trán, hắn vừa nghiến răng tức giận, không thể tin được con mụ điên này lại dám thẳng tay ra đòn với mình. Cơn giận dữ bùng lên, hắn đứng phắt dậy, giơ cao nắm đấm định đánh trả, nhưng Belinda chỉ lạnh lùng nhìn thẳng vào hắn, đã khiến hắn khựng lại. Cô nhếch mép cười đầy khinh bỉ, "Sao thế? Đánh ta đi chứ, ngươi không dám, đúng không? Quả không hổ danh là một con chó lai hung dữ, ngươi vẫn biết tự lượng sức mình đấy." Suben cứng đờ người, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng. Belinda gằn giọng đe dọa, "Nghe cho kỹ đây, chỉ cần trên người ta xuất hiện dù là một vết xước nhỏ nhất, ta sẽ lập tức gọi bác sĩ tới, và ta sẽ rêu rao với tất cả mọi người rằng người anh trai vô cùng cao thượng của ta vì dòng ngó đống của hồi môn nên đã tàn nhẫn ra tay bạo hành đứa em gái tội nghiệp." Suben nghiến răng, cô giữ vẻ cứng cỏi, "Ngươi nghĩ người ta sẽ tin lời ngươi sao? Tại sao lại không chứ? Ngay khi di chúc vừa được công bố, ta đã bị tống cổ đến căn biệt thự phụ rách nát này, phải sống cô độc một mình không một người hầu hạ bên cạnh. Người đời luôn bị thu hút bởi những tin đồn về một nạn nhân yếu thế đứng lên phản kháng, hơn là câu chuyện cũ dích về một kẻ thô lỗ đi gây sự." Cô lạnh lùng ném chiếc khăn tay xuống chân hắn, "Ngươi đã đóng vai một đứa trẻ ngoan ngoãn đủ lâu rồi đấy, Suben. Đừng tự tiện tháo mặt nạ ra ở một nơi thế này, khi mà ngươi còn chưa giết nổi ta." Đúng lúc đó, tiếng chuông hệ thống dồn dập vang lên liên tiếp, màn hình hệ thống sáng rực thông báo tiến trình đồng bộ đạt 25%. Chúc mừng ký ức đầu tiên của Belinda đã được mở khóa, kèm theo phần thưởng đặc biệt. Belinda sướng phát điên trong lòng, cô không ngờ mọi chuyện lại diễn ra nhanh đến thế. Cuối cùng cô cũng lấy được ký ức của nguyên chủ rồi, thanh Suben. Đúng lúc này một tiếng bộp của cuốn sách rơi xuống sàn vang lên. Belinda và Suben giật mình quay lại, chuột nhắt đang đứng thập thò ngoài hành lang, lắp bắp giải thích, "Dạ, con thấy tiểu thư đi lâu quá nên." Nhìn thấy cậu bé, Belinda không kịp suy nghĩ mà lao thẳng tới, ôm chặt lấy chuột nhắt rồi giấu cậu bé ra sau lưng mình, dùng thân mình chắn trước mặt Suben. Nhìn biểu cảm căng thẳng của Belinda, hắn bỗng bật cười thành tiếng, "Ha ha ha, hóa ra là vậy. Xem ra em đã tìm thấy thứ gì đó quý giá rồi, đúng là con người ta sẽ trở nên mạnh mẽ hơn khi có thứ gì đó để bảo vệ ha." Belinda siết chặt nắm tay, trong lòng thầm nguyền rủa bản thân vì đã hành động quá cảm tính. Cô đã vô tình để lộ điểm yếu chí mạng của mình trước mặt con quỷ dữ này mất rồi. Suben dòng ngó chuột nhắt, khẽ nhếch mép hỏi tên cậu bé. Cậu nhóc sợ hãi lắp bắp định trả lời, nhưng Belinda đã nhanh chóng chặn lại, "Không được trả lời, đi thôi." Nói rồi, cô dắt tay chuột nhắt sải bước rời đi. Phía sau lưng họ, Suben khoanh tay nhìn theo với một nụ cười đầy mưu mô. Hắn rất vui vì cô đã tìm thấy một thứ quý giá, bởi vì có như vậy, thứ đó mới càng đáng để hắn cướp đi, đúng không? Dưới hành lang tĩnh mịch, Belinda dắt tay chuột nhắt bước đi thật nhanh. Cậu bé khẽ ngước lên nhìn cô, trong đầu vẫn còn vảng vất câu nói đầy thách thức ban nãy của cô với gia chủ, "Ngươi còn chưa giết nổi ta đâu." Cậu lo lắng tự hỏi tại sao tiểu thư lại nói những lời đáng sợ như vậy, có phải cô vừa tranh cãi với người đứng đầu gia tộc hay không? Đột nhiên, chuột nhắt cảm nhận được bàn tay của Belinda đang khẽ run lên, cậu bé thầm gọi, "Tiểu thư Belinda." Nhớ lại những lời rằng phục vụ ai đó cũng có nghĩa là phải bảo vệ họ, đôi mắt chuột nhắt bỗng chốc ánh lên vẻ kiên định phi thường. Nếu đã như vậy, cậu thầm hạ quyết tâm, từ giờ trở đi, cậu nhất định phải bảo vệ tiểu thư Belinda bằng mọi giá. Bước ra ngoài hoa viên, Belinda nhìn quanh quất để chắc chắn không có ai bám theo. Việc Suben nhìn thấy chuột nhắt thực sự nằm ngoài tầm kiểm soát của cô. Từ giờ, cô sẽ phải cẩn thận hơn nữa để bảo vệ sự an toàn của cậu bé. Thế nhưng, nghĩ lại màn đối đầu nghẹt thở khi ấy, cô lại có chút tự hào về bản thân. Không ngờ cô lại có thể hành xử ngầu đến thế đấy. Ai mà ngờ được một người bình thường lại có tố chất làm ác nữ trong game đến vậy chứ. Nhưng đây không phải là lúc để đắc ý. Cô nhanh chóng gọi bảng nhiệm vụ lên để nhận phần thưởng giữa chặng. Nó ghi là sẽ nhận được phần thưởng đặc biệt nếu thu thập được mảnh ký ức. Hy vọng đó là thứ gì đó hữu ích. Xem nào, nhận vật phẩm. Không gian xung quanh Belinda bỗng chốc mờ đi, một luồng ánh sáng đưa cô chìm sâu vào ký ức của nguyên chủ. Đó là một ngày mưa tầm tã của nhiều năm về trước, trong đám tang của gia đình Blanche. Mọi người xung quanh liên tục thì thầm bàn tán về vụ tai nạn xe ngựa thảm khốc đã cướp đi mạng sống của cha mẹ cô, bỏ lại đứa trẻ đáng thương cùng khối tài sản kết xù sắp được thừa kế. Belinda thở nhỏ mặc bộ váy đen u sầu, lặng lẽ bước đi dưới chiếc ô đen giữa cơn mưa nặng hạt. Bỗng nhiên, cô bé nghe thấy tiếng khóc thút thít, sụt sùi phát ra từ bụi cây trong vườn. Belinda tò mò tiến lại gần, khẽ cất tiếng hỏi,
Chú ơi, chú đang khóc đấy à? Thanh niên tóc đỏ đang ngồi co rúm trong bụi cây giật bắn mình quay lại. Nhìn thấy cô bé, hắn ta kinh hoàng ngã nhào ra đất, lắp bắp hét lên, á, ma xuất hiện rồi. Nhìn dáng vẻ thảm hại của hắn, cô bé Belinda chỉ nghiêng đầu chép miệng, ở đây làm gì có ma, thật là, đến cả trẻ con cũng không tin mấy chuyện nhảm nhí đó đâu. Hắn ta luống cuống lau mặt, cô đấm ăn xôi ngụy biện, đây không phải là nước mắt đâu nhé, chỉ là nước mưa thôi. Được rồi, cứ coi như là vậy đi. Belinda chăm chú nhìn gương mặt hắn, rồi bỗng cất tiếng hỏi, chú ơi, chú chính là chú của cháu đúng không? Hắn ta giật bắn mình, lắp bắp chối bỏ rằng mình không phải, nhưng Belinda đã nhanh chóng bóc trần lời nói dối, nhưng gương mặt chú trông giống hệt cha cháu mà, nếu cháu không nhận ra thì mới là lạ đấy. Bị cô bé vạch trần, người đàn ông chỉ biết thở dài bất lực, hắn chua xót thừa nhận bản thân vốn không đủ can đảm để đến dự đám tang với tư cách là em trai của cha cô, nhưng sự thật thì cha cô quả thực là anh trai ruột của hắn. Nghĩ đến người anh trai đã khuất, người đàn ông lại không kìm được nước mắt, ngồi thụp xuống khóc nức nở gọi anh. Nhìn người chú cao lớn đang khóc như một đứa trẻ, Belinda khẽ an ủi, chú đừng khóc nữa mà. Nhìn chú khóc, cháu cứ có cảm giác như cha cháu đang khóc vậy, lạ lẫm lắm. Lời nói ngây ngô của cô bé như chạm vào góc khuất mềm yếu nhất trong lòng người đàn ông. Hắn không kiềm chế được nữa, òa khóc nức nở, tại sao anh trai lại có thể bỏ lại đứa con gái bé bỏng, quý giá này mà ra đi sớm như vậy chứ? Belinda ban đầu còn ra sức phản đối, bắt chú mình không được khóc, thế nhưng nỗi uất hận và tủi thân vì mất cha mẹ trong lòng cô bé cũng bùng nổ. Cả hai chú cháu ôm chầm lấy nhau khóc lóc thảm thiết, tiếng khóc xé lòng vang vọng cả một góc vườn dưới làn mưa xối xả. Một lúc sau, khi cơn mưa đã ngớt, hai chú cháu ngồi bệt dưới đất, sụt sùi lau nước mắt. Đây, xì mũi đi. Cô bé ngoan ngoãn làm theo, xì một tiếng rõ to. Sau khi bình tĩnh lại, hắn ngượng ngùng xin lỗi vì đã để cô bé nhìn thấy khía cạnh thảm hại này của mình. Nhưng Belinda chỉ khẽ lắc đầu đáp, không sao đâu ạ. Từ lúc cha mẹ cháu mất, chưa có một ai khóc thương cho họ cả, nên không sao đâu chú. Lời nói của cô bé khiến người chú vô cùng xót xa. Đúng lúc đó, tiếng bước chân của gia nhân tìm kiếm vang lên phía xa. Biết mình phải rời đi, người chú vội vã đứng dậy từ biệt. Belinda hụt hẫng hỏi, chú phải đi ngay rồi sao? Người chú dịu dàng đặt tay lên đầu cô bé, xoa nhẹ mái tóc cô đầy yêu thương. Đừng lo lắng, lần sau chúng ta lại gặp nhau nhé, Ben. Một năm sau, đúng vào ngày giỗ đầu của cha mẹ Belinda, trong căn phòng ăn sang trọng, Belinda vừa ăn bánh ngọt, vừa thản nhiên đưa ra một đề nghị chấn động. Chú ơi, cháu muốn chú trở thành người giám hộ hợp pháp của cháu. Hầu tước nghe xong liền phun sạch ngụm trà trong miệng, ho sặc sụa vì kinh ngạc. Giám hộ sao? Cô bé bình thản gật đầu giải thích. Hiện tại có quá nhiều kẻ tham lam đang bâu lấy gia sản của gia đình cô như lũ ruồi muỗi. Cô cần một người thực sự đáng tin cậy, không tham lam khối tài sản khổng lồ kia. Và quan trọng nhất, đó phải là một người từng yêu quý cha mẹ cô và chắc chắn cũng sẽ đối xử tốt với cô. Vì vậy, xin chú hãy trở thành cha hợp pháp của cháu. Hầu tước Blanche nhìn đứa cháu gái trước mặt, ánh mắt hắn lộ rõ vẻ ái ngại. Hắn khẽ giơ tay lên ra hiệu cho tất cả người hầu trong phòng lui ra ngoài hết, rồi hắn bối rối giải thích rằng chuyện này không thể quyết định một cách bừa bãi được. Để trở thành cha hợp pháp của cô, đồng nghĩa với việc hắn phải gánh vác trách nhiệm gia chủ của gia tộc Blanche, một gánh nặng quá lớn khiến hắn chỉ nghĩ đến thôi cũng đủ thấy áp lực đến đau lòng. Hắn khẩn khoản nhìn cô bé dỗ dành, Ben, chú chỉ cần con gọi chú là chú thôi là đã mãn nguyện lắm rồi. Belinda nằm thẳng xuống sàn nhà, không ngừng quẫy đạp chân tay để ăn vạ. Không, hãy làm cha của cháu đi, hãy làm cha của cháu đi. Hầu tước Blanche quýnh quáng khuyên ngăn, không được đâu Belinda, chuyện này đâu có đơn giản như vậy, làm đi mà, đừng làm chú nữa, làm cha của cháu đi. Thấy cô bé ăn vạ dưới sàn, người chú lo sốt vó, hốt hoảng chạy đến đỡ cô bé dậy. Belinda, cháu có bị đau ở đâu không? Lỡ như cháu bị thương thì sao? Hắn cẩn thận phủi bụi trên váy cô bé, rồi dịu dàng nói, ăn vạ dưới sàn nhà nguy hiểm lắm. Từ giờ trở đi, nếu muốn giận dỗi, cháu cứ lên giường mà ăn vạ nhé. Chú sẽ đợi cho đến khi cháu bình tĩnh lại rồi chúng ta nói chuyện. Đôi mắt Belinda bừng sáng niềm hy vọng. Vậy thì, nhưng Belinda, riêng lần này, chú không thể đồng ý với yêu cầu của cháu được. Chú đã có một cậu con trai rồi, chuyện này có thể sẽ đẩy quyền thừa kế của cháu ra sau. Vì thế chú mong cháu hãy hiểu cho chú, tất cả những gì chú làm đều là vì cháu mà thôi. Belinda uất ức, nước mắt giàn giụa, vì cháu sao? Nếu chú định đối xử với cháu thế này, thì sao ban đầu chú lại dịu dàng với cháu làm gì? Tại sao chú lại thức trắng cả đêm chăm sóc khi cháu bị ốm? Tại sao chú luôn bắt cháu phải ăn tối cùng chú? Tại sao đêm nào chú cũng hôn lên trán chúc cháu ngủ ngon? Tại sao chú lại khiến cháu trở nên yếu đuối thế này chứ? Nếu không có sự quan tâm của chú, cháu đã có thể tự mình sống tốt rồi. Hầu tước bối rối gọi tên cô, định vươn tay dỗ dành nhưng Belinda đã gạt phắt tay ông ra. Cô bé hét lớn trong đau đớn, có phải vì cháu là một đứa trẻ hư không? Dù có như vậy, cháu vẫn muốn được làm con gái ruột của chú cơ mà. Nói rồi, Belinda quay lưng chạy bán sống bán chết về phòng của mình. Cô bé khóa chặt cửa, lao lên giường, ôm chầm lấy chú thỏ bông khóc nức nở, thầm thề sẽ không bao giờ thèm nói chuyện với người chú đáng ghét này nữa. Người chú lặng lẽ đứng ngoài cửa phòng cô bé,
khẽ gõ cửa gọi tên cô. Belinda, chú từng kể với cháu về người vợ quá cố đã qua đời khi sinh con gái cho chú rồi đúng không? Chú chưa bao giờ coi cháu là cháu gái cả. Trong lòng chú, cháu chính là đứa con gái mà chú đã đánh mất cùng với người vợ của mình. Như thế vẫn chưa đủ với cháu sao? Hầu tước Blanche đứng trầm ngâm ngoài cửa trong đêm muộn. Nghe tiếng động, hắn sững sờ khi thấy cô bé Belinda đang đứng thập thò trong phòng. Cháu vẫn còn nhiều thiếu sót lắm. Cháu cần một bằng chứng để chứng minh cháu thực sự là con gái của chú. Chỉ có như vậy cháu mới có thể yên lòng được. Nhìn vẻ mặt bướng bỉnh nhưng ngập tràn sự lo lắng của cô bé, hầu tước quỳ một gối xuống, dịu dàng đặt tay lên vai cô bé. Chú tự tin mình có thể làm một người giám hộ tốt cho cháu. Belinda à, nhưng chú không chắc mình có thể làm một người cha tốt hay không. Như thế là tốt lắm rồi ạ. Bản thân cháu cũng đâu dám chắc mình sẽ là một đứa con ngoan đâu chú. Nên là, làm ơn đi chú. Nhìn đôi mắt tròn xoe ngấn nước cầu xin đầy khẩn thiết ấy, hầu tước khẽ mỉm cười đầy bất lực. Thực sự là chú không cách nào thắng nổi cháu mà. Hôm sau, hắn trao cho cô bé tấm bằng chứng nhận nuôi. Từ giờ trở đi, họ đã chính thức trở thành một gia đình thực sự. Hắn dịu dàng vỗ về cô bé, bảo cô đừng lo lắng, vị trí thừa kế chính thức của gia tộc chắc chắn sẽ luôn là của cô. Belinda không kìm được lòng mình mà lao thẳng vào vòng tay ấm áp của người chú, ôm chặt lấy hắn. Hầu tước khẽ vỗ về tấm lưng nhỏ nhắn của cô bé, khẽ thì thầm, cảm ơn cháu rất nhiều vì đã đồng ý trở thành con gái của chú. Dòng ký ức đầy cảm xúc dần khép lại. Belinda sải bước đi giữa những ngôi mộ đá trong nghĩa trang gia tộc. Cô khẽ thở dài, đây thực sự là ký ức của nguyên chủ Belinda sao? Đi đến trước một ngôi mộ được chăm sóc cẩn thận, Belinda đứng lặng người. Cô cầm một vật trên tay, một dòng chữ khắc sâu hiện lên, gửi Ben quý giá của ta. Trong lòng dấy lên một nỗi xót xa vô hạn, cô khẽ gọi một tiếng chú. Rồi cô tự trấn an bản thân phải bình tĩnh lại, đây chỉ là cảm xúc của Belinda nguyên bản, hoàn toàn không phải là của cô. Tiểu thư Belinda, một giọng nói rụt rè quen thuộc vang lên kéo cô về thực tại. Belinda giật mình quay lại thì thấy chuột nhắt đang đứng đó, khép nép nhìn cô đầy lo lắng. Ô không, mình đã đứng thẫn thờ ở đây quá lâu rồi, nhưng chưa kịp để cô giải thích, chuột nhắt đã đột nhiên quay người chạy biến đi mất. Belinda ngơ ngác nhìn theo, lòng thầm tiêu nghỉu, không lẽ mình lại vô tình trưng ra bộ mặt đáng sợ dọa cậu nhóc rồi sao? Thế nhưng chỉ một lát sau, tiếng bước chân vội vã lại vang lên. Chuột nhắt hồn hển chạy lại, hai tay đưa ra một chiếc khăn tay trắng muốt. Dạ, tiểu thư hãy nhận lấy cái này đi ạ. Belinda ngơ ngác nhìn chiếc khăn tay trên tay cậu bé. Tiểu thư hãy dùng cái này để lau nước mắt đi ạ. Belinda sững sờ, lau nước mắt sao? Cậu nhóc đang nói cái quái gì thế? Hóa ra cô đã khóc từ lúc nào không hay. Nhận lấy chiếc khăn tay từ chuột nhắt, Belinda khẽ lau nước mắt. Đây không phải nước mắt của cô, mà là những giọt nước mắt muộn màng của vị tiểu thư Belinda quá cố. Nhìn thấy cậu nhóc chuột nhắt lo lắng nhìn mình bằng đôi mắt tròn xoe, Belinda vội xoa đầu cậu, rồi lúng túng lấy một lý do muôn thuở để che giấu, chỉ là bụi bay vào mắt ta thôi. Chiếc khăn tay này cứ để ta giữ nhé. Cậu nhóc bối rối đáp, dạ, chiếc khăn đó con mượn từ một vị khách nên con phải mang trả ạ. Belinda nhớn mày ngạc nhiên, khách sao? Giữa nghĩa trang vắng vẻ này làm gì có khách nào chứ? Bỗng nhiên, một giọng nói trầm thấp quen thuộc vang lên, không cần trả lại đâu, cứ giữ lấy đi. Belinda giật mình, một bóng dáng cao lớn khoác trên mình bộ trang phục quý tộc sang trọng, nửa gương mặt ẩn sau chiếc mặt nạ sắc lạnh quen thuộc đang vững vàng sải bước tới. Hóa ra vị khách đó chính là ngài sao? Ngài Penadel. Vị hiệp sĩ cúi đầu chào, khẽ ngỏ ý muốn xin cô một chút thời gian. Lát sau, hai người ngồi đối diện nhau trong phòng khách của biệt thự phụ. Belinda gặng hỏi mục đích viếng thăm đột ngột lần này của hắn. Allen Penadel nghiêm túc đưa ra lời đề nghị từ chủ nhân, tôi đến đây để một lần nữa thăm dò ý kiến của tiểu thư. Đại công tước nói rằng ngài ấy sẵn sàng ưu tiên mọi điều kiện mà tiểu thư mong muốn, miễn là người đồng ý nhượng lại quyền sở hữu mỏ quặng Harrington. Belinda im lặng, khoanh tay suy nghĩ, tên công tước ác ma này dai dẳng thật đấy, bị từ chối một lần mà vẫn không chịu bỏ cuộc, xem ra hắn vô cùng thèm khát mỏ quặng Harrington của cô. Thực ra, ngay sau lần gặp mặt trước của Allen, cô đã âm thầm điều tra về mỏ quặng này. Harrington là mỏ quặng duy nhất trên lục địa sản xuất ra đá ma thuật cao cấp, mang lại giá trị thương mại khổng lồ. Belinda từ tốn phân tích tình hình, như ngài đã biết, sâu bên trong mỏ Harrington có một cánh cổng kết nối với thế giới quỷ. Năng lượng hắc ám từ đó dò dỉ ra ngoài giúp khoáng sản biến thành đá ma thuật, nhưng đồng thời cũng biến các sinh vật xung quanh thành ma thú khát máu. Đó là lý do gia tộc Branch chúng tôi giao quyền khai thác độc quyền cho gia tộc Valuacton, còn chúng tôi thì thu lợi từ việc phân phối đá ma thuật khắp vương quốc. Cô nheo mắt nhìn thẳng vào Allen, gặng hỏi, nhưng gia tộc Valuacton sống ẩn dật của các người làm gì có mạng lưới thương hội rộng khắp cả nước như gia tộc Branch chúng tôi. Vậy lý do gì khiến đại công tước, một kẻ thậm chí còn chưa có lộ trình tiêu thụ sản phẩm, lại thèm khát quyền sở hữu mỏ quặng đến thế? Vị hiệp sĩ im lặng một lát rồi đáp, chuyện này tôi không thể tiết lộ. Quả nhiên đúng như cô dự đoán, hắn ta sẽ không bao giờ dễ dàng khai ra sự thật. Bình thường, cô đã thẳng tay đuổi cổ hắn ra ngoài, nhưng lúc này, những động thái mờ ám gần đây của tên khốn Suben khiến cô không thể không lo lắng. Trong game, ác nữ Belinda thường kết thúc mạng sống bằng những vụ tai nạn ngoài ý muốn. Trước đây cô cứ nghĩ đó chỉ là cái kết quả báo thông thường, nhưng giờ nghĩ lại, chắc chắn là do tên Suben giàn dựng.
Cô cần một chỗ dựa vững chắc để bảo vệ bản thân, một thế lực đủ mạnh để đối đầu với Suben mà gia tộc Branch không dám đụng vào. Hơn thế nữa, nếu có thể nhân cơ hội này bắt hắn cử một hiệp sĩ tài năng làm hộ vệ bảo vệ cô 24/7 thì thật là hoàn hảo. Xem ra, gia tộc Valuacton chính là lựa chọn duy nhất của cô lúc này. Belinda đặt tách trà xuống, khẽ thở dài đầy thỏa hiệp, được rồi, vì đại công tước đã có lòng thành như vậy, ta sẽ xem xét bản hợp đồng. Nói rồi, cô đưa tay lấy một chiếc kính đeo lên mắt, khẽ nhếch môi cười đầy bí hiểm. Ngay lập tức, bảng thông báo hệ thống hiện lên lấp lánh, vật phẩm đặc biệt, kính phát hiện nói dối đã được trang bị.